Tiểu thuyết công giáo. Quỷ xưng tội. Tác giả Ma Văn Liêu. Phần 10. Muôn thuở, con người vẫn là loài dốt nát lại háu nghe chuyện. Chính vì thế nên không có gì lạ khi Chúa Kitô giáng trần trong 3 năm giảng dạy. Bao giờ người cũng giảng dạy một cách rất bình dị để con cái loài người dễ hiểu dễ tiếp thụ, và trong mỗi bài giảng, người luôn luôn pha thêm chuyện kể, dụ ngôn để lôi kéo con cái loài người đến nghe, ngồi nán lại nghe và ra về thì ghi nhớ những gì đã nghe được. Nhưng thật là buồn cười làm sao. Con cái loài người, nhất là những người tự xưng mình là môn đệ của Chúa, đã không học hỏi Chúa thì thôi, mà còn luôn luôn làm ngược lại ra cái điều như muốn chê chối, muốn tỏ ra giỏi hơn Chúa, thậm chí như muốn chống lại cách giảng dạy của Chúa, bằng cách nói với nhau, giảng cho nhau, dạy cho nhau một cách rất cao kỳ và khô khan buồn tẻ. Có thể hình dung Chúa Kitô lôi điều cao siêu từ trên cao xuống thấp, con người đẩy những điều thấp bé lên cao. Người ta không chịu bắt chước Chúa đơn sơ, đơn giản, bình dân bình dị, hóa những chân lý siêu tuyệt, mà cứ thích triết học hóa, thần học hóa, nhất là siêu nhiên hóa những chuyện nhiều khi hết sức giản dị, tầm thường thành cao xa huyền bí. Ý tôi muốn nói chuyện thầy Lê Quý Báu vừa xong và chuyện cha Doan đã giải quyết ổn thỏa bằng phương cách giản đơn. Chuyện sắp tới cũng vậy. Đời đã phức tạp, vậy sống, suy nghĩ, nói và làm cứ nên giản dị được, lúc nào thì rán mà giản dị. Đợi hoài vẫn không thấy thầy thời lôi tôi ra một góc như trước để kể chuyện người tình về từ hỏa ngục. Như đã hứa, một hôm vì nóng ruột, tôi hỏi thẳng: khi nào thì ông mới kể chuyện tiếp cho tôi nghe? Sắp thi Lục Cá Nguyệt rồi đó. Sắp thi Lục Cá Nguyệt là những kỳ thi 6 tháng một lần. Vẫn ít lời, anh ta nói mà chẳng đoái nhìn tôi gì hết. Mình nhớ mà. Vài hôm sau, thời trao tôi một cuốn tập dày khoảng 200 trang, bên ngoài có ghi dòng chữ nhỏ: người tình về từ hỏa ngục. Tôi ngạc nhiên hỏi: nghĩa là làm sao? Thời trả lời: Môi Khôi là giáo xứ cổ kính lâu đời, tức là họ đạo lớn của Mùng Dền, có rất nhiều nhân tài lẫn quái kiệt. Có rất nhiều người có học thức cao Tây học lẫn Nho học. Có rất nhiều người có địa vị cao trong xã hội lẫn trong giáo hội. Trong số đó có một người, vì thấy hay, nên viết lại từ đầu đến cuối câu chuyện ông cha phó mà mình từng đề cập khi kể chuyện thầy Báu em mình, để nêu gương cho hậu thế. Ông ta viết xong thì đặt tựa cho câu chuyện ấy là người tình về từ hỏa ngục. Thực ra, cái tựa này chẳng phải do ông ta tự nghĩ ra, mà do dư luận lúc ấy truyền miệng nhau. Nghĩa là tựa đề do quần chúng đặt. Tôi hỏi: người đó viết xong rồi tặng anh à? Thời nhún vai, cười và đáp: đâu, hân hạnh như thế. Người đó viết xong thì vì chỗ quen biết, nên nhờ tôi sẵn ở Sài Gòn, tìm cách xuất bản. Thời cười với vẻ e ngại, nhưng vì tôi không giỏi văn cho lắm, nên chẳng biết tập truyện này có phải là tiểu thuyết hay chưa. Vậy một công đôi việc, ông xem cho biết, tiện thể trả lời tôi xem liệu có thể xuất bản nó được hay không. Tôi lật coi bao quát. Bìa là bìa của quyển các nét, sổ ghi chép, khổ lớn màu đỏ, nhưng bên trong là tập hợp những tờ giấy rời. Những tờ này được đánh máy, trình bày và ghi số trang cẩn thận, chứng tỏ tác giả là người đã từng viết lách. Tôi hỏi: tiểu thuyết à? Tôi biết gì về tiểu thuyết mà nói. Nhưng theo tôi nghĩ, hễ là câu chuyện dài, hấp dẫn, được kể mạch lạc, có đầu có đuôi, bằng giọng văn khác biệt với bố cục sáng sủa, ấy là tiểu thuyết. Sợ Thời phật ý lấy lại, tôi vừa nắm chặt cuốn tập vừa nói như ve vuốt: mình sẽ xem rồi cho anh biết ý kiến riêng của mình. Thời cười, trong nụ cười ẩn chút vẻ gì đó gần như nham hiểm, rồi buông ra một câu nói không thể ngờ: mình phải trả thù cho em mình. Cái tay cha phó chết khốn này phải tiêu. Cái tựa người tình về từ hỏa ngục thôi đã đủ cuốn hút như muốn xông khói tôi rồi. Giờ lại thêm một câu nói với cái giọng đầy đe dọa của Thời. Ôi, chưa đọc mà tôi đã như muốn phát sốt cả lên vì tò mò. Dưới đây, tôi xin kể lại câu chuyện dài hơn 200 trang khổ giấy học trò mà tôi đã được đọc. Thỉnh thoảng nếu được, tôi sẽ trích dẫn vài đoạn nguyên văn, do không thể chép hết chuyện vì dài và vì phải tôn trọng tác quyền. Tuy người giáo dân lớn tuổi lấy bút hiệu như thường để viết quyển người tình về từ hỏa ngục cho phép muốn làm gì thì làm miễn sao hữu ích, qua lời thầy Thời, nhưng tôi không dám làm gì hơn điều được cho phép, trong khi thuật lại nội dung câu chuyện dưới góc nhìn và cách kể của riêng tôi, còn nhuận sắc thêm bằng quan điểm của thầy Thời, người đã từng chứng kiến một phần câu chuyện. Môi Khôi là một họ đạo lớn, cổ kính, lâu đời do các cố Tây, sau khi khẩn hoang lập ấp một vùng đất giáp biển rộng lớn cỡ 50 km vuông, thành lập rồi dâng kính Đức Mẹ Môi Khôi.
Toàn bộ giáo dân của họ đạo Môi Khôi đều có nguyên gốc là những người bên lương nghèo khổ thuộc nhiều tôn giáo ở nhiều nơi trôi giạt về. Vào thời điểm đó, năm 1870, họ đồng loạt theo đạo để được các cố Tây cấp đất rồi để còn được bảo vệ để giữ đất, canh tác và phát triển. Cho đến ngày hôm nay, họ đã trở thành những giáo dân đạo dòng, còn gọi là đạo gốc, thực thụ vì tính cha truyền con nối. Họ đạo Môi Khôi tính đến lúc này có đến 11.000, làm tròn số, giáo dân lớn nhỏ, chia thành một họ đạo chính làm trung tâm với sĩ số 8.000 giáo dân. 6 họ đạo lẻ làm vệ tinh quây quần xung quanh, với sĩ số tổng cộng là 3.000 giáo dân lớn nhỏ. Vì là họ đạo lớn nên thường xuyên một cha sở có đến 2 cha phó, ít khi có một cha phó. Tuy nhiên trong thời gian xảy ra câu chuyện sắp kể, Môi Khôi chỉ có một cha phó duy nhất, đó là linh mục Dominico lực lượng. 29 tuổi, trong suốt câu chuyện xin tạm gọi ông là LM. Lê Lâm. Cũng nên biết thêm, ai bước vào nhà xứ to đùng và cổ kính xây giặt theo kiến trúc phương Tây, ắt phải choáng váng với bản danh sách dài tên các linh mục từng ở và phục vụ họ đạo này. Cách bài trí nhà xứ cố ý gây ấn tượng như thế là ý đồ của các cố Tây thời xưa. Mà phải nói, ấn tượng thật. Đứng đầu danh sách có gần 20 cố Tây người làm cha sở, kẻ làm cha phó. Tên ông nào cũng dài thậm thược, nhìn ngắm cho biết mà thôi chứ không thể đọc nổi. Thật đáng nể. Giáo dân họ đạo Môi Khôi phần lớn là nông dân, còn ngư dân tuy không nhiều, nhưng cũng đáng kể. Vì ở cận biển nên họ được nuôi sống bằng 2 nguồn lợi chính. Một là nông sản, hai là hải sản. Do đó, vào thời điểm đang thuật chuyện, năm 1974, giáo dân có mức sống từ trung bình trở lên, ít hay thậm chí không có người nghèo đói. Chính điều đó làm họ phát triển về nhiều mặt, trong đó phải kể mặt văn hóa. Ông bà xưa không nói ngoa, phú quý sinh lễ nghĩa, bần cùng thân thích ly, hễ giàu sang ắt nảy sinh ra lễ tục này nọ linh tinh, mà hễ nghèo hèn thì đến người thân cũng tìm cách xa lánh bỏ đi, không đói nghèo thì văn hóa phải cao lên. Văn hóa của dân trong họ đạo cao thì trình độ của những ai muốn đứng đầu họ đạo ắt không thể xoàng xĩnh qua loa. Thật vậy, muốn sai phái cử bổ linh mục nào về ngồi sở, làm cha sở, hay đứng phó, làm cha phó, họ đạo Môi Khôi này, hẳn đức giám mục phải ý tứ đến nhức cả đầu chứ chẳng chơi. Còn linh mục nào nhận được bài sai, lệnh thuyên truyền về họ đạo này, coi như rất có vinh hạnh mà đồng thời cũng có nỗi ngán ngẩm trong bụng. Cũng phải. Vì trình độ hiểu biết và tính hiếu học lẫn nhận thức của giáo dân trong họ rất cao. Cụ thể trong bài giảng thẳng hoặc linh mục nào lỡ vạ miệng xúi quẩy nói sai một chữ, khó lòng mà lấy lại cho kịp với họ. Câu răn dạy của cha ông ta ngày xưa nhất ngôn ký xuất, tứ mã nan truy, một lời đã thoát ra khỏi cửa miệng. Xe có mà thắng đến 4 ngựa rượt đuổi theo cho kịp để lấy lại là điều khó, coi như để áp dụng ở họ đạo này là quá hợp lý. Có quá nhiều chuyện để kể về vấn đề này, nhưng chỉ xin trích ra một chuyện nho nhỏ vui vui về một ông cha phó kia. Thay vì phải nói, nhân bất vị kỷ, thiên chu địa diệt, người nào không ích kỷ sẽ bị trời chu đất diệt, thì cha phó kia tự tiện sửa thành nhân vị kỷ. Thiên chu địa diệt, người nào ích kỷ sẽ bị trời chu đất diệt, vì lầm tưởng ở quê nói sao thì người ta nghe vậy nào có ai biết đầu vào đâu. Chỉ bỏ bớt có duy một chữ bất đã bị giáo dân bắt giò ngay, vừa ngay sau thánh lễ. Họ phản đối tức thời, phản đối cho đến nỗi phải lên tòa giảng xin lỗi rồi đính chính lại xin lỗi. Tới năm ba bận, có lẽ vì vậy mà ở tòa giám mục, Môi Khôi bị mang tiếng là họ đạo cứng đầu. Thực ra không phải vậy, chỉ vì lớp người già của Môi Khôi có nhiều người rất tinh thông nho học, lớp người trẻ của Môi Khôi có nhiều người thành đạt sống ở Sài Gòn nhờ kiến thức Tây học. Vắn tắt mà nói, nếu chỉ riêng về đạo, Môi Khôi sản sinh khoảng gần 20 linh mục, ngót nghét cả trăm nam tu nữ tu các dòng có người đã lên đến chức bề trên giám tỉnh. Mỗi năm Tết đến, nhiều người trong số họ lại tụ về thăm nhà đón xuân đông đảo và nhộn nhịp đến làm cho họ đạo tưng bừng không thể tả. Trong họ đạo Môi Khôi có một gia đình nước tiếng giàu sang, thế lực và danh giá bậc nhất. Đó là gia đình ông cả tên thật là Kiều Hoàng Linh. Chẳng cần phải lôi hết tên họ tên gọi của ông ra nói mà làm chi, chỉ cần nói đến cụm từ ông bà cả là khắp một vùng rộng lớn hơn 50 km vuông, có khi còn xa hơn, ai cũng biết và nể mặt. Sở dĩ ông bà cả vang danh đến như thế, ấy là nói lúc chưa xảy ra câu chuyện rùng rợn người tình về từ hỏa ngục. Còn hiện giờ, tiếng tăm của hai ông bà còn vang xa, còn rạng danh hơn tên. Phó tổng thống của một nước có thể vì nhiều nguyên do, nhưng tạm kể vài ba nguyên do hiển nhiên nhất. Nguyên do thân thế và sự nghiệp đầy thuận lợi. Ông cả thuở nhỏ là cậu bé giúp lễ kiêm hầu việc cho một cố Tây tên Việt là cố Ge, Dinh Ge Diere. Khi cố Ge từ miền Bắc được thuyên chuyển vào miền Nam nước Việt, đã dắt cậu bé theo cùng. Vì trung thành và cần mẫn rất mực nên lớn lên, cố Ge cưới vợ, cất nhà,
cấp đất cho cậu con trai này. Một thời, giáo dân dị nghị Linh là con ruột từ mối tình thầm lén của Cố Gia với một phụ nữ miền Bắc nào đó. Không biết có phải vì thế hay không mà cậu con trai tên Linh này có dáng người cao to, trắng trẻo và đẹp trai với khuôn mặt lai tây. Lại nữa, khách quan mà nói trông hao hao giống khuôn mặt Cố Gia. Cậu Linh Lai, tên được mọi người quen miệng gọi lúc thiếu thời, dần dần dùng mọi thủ đoạn thâu tóm đất đai về tay mình và không lâu sau đã trở thành đại điền chủ giàu có nhất vùng lúc nào không hay dù mới chỉ ngoài 30 tuổi sau khi Cố Gia đã qua đời, rồi sớm cùng với vợ người địa phương được gọi là ông bà cả. Nguyên do giàu có đến nứt đố đổ vách, nhờ tính nhanh nhạy và khôn danh đến mức xảo quyệt, đất ruộng của người dân trong vùng đã từ từ chạy hết vào tay ông bà cả, khiến họ trở thành một lãnh chúa vùng này. Người ta kể một giai thoại về sự giàu có ấy như sau: mỗi năm ông cả đi thăm điền thổ một lần, mỗi lần đi mất hết gần 1 tháng trời. Năm đó khi đi đến một vùng đất ruộng trù phú và quang đãng đến độ nhìn ra xa chỉ thấy trên là trời dưới là ruộng xanh ngát một màu. Ông cả hỏi những người hầu, vùng này của ai mà đất cò bay thẳng cánh? Những người hầu thưa, bẩm đây là điền Cà Độc, là điền của chính ông bà cả. Ông cả lại hỏi, điền Cà Độc, tại sao có tên là Cà Độc? Kỳ lạ. Những người theo hầu không dám trả lời. Ông cả phải đe nẹt một lúc mới có người lấm lét thưa, vì có lần một tá điền bị ông cả chấn nước chết ngạt ở kinh Cà Độc phía đằng xa kia. Sợ quá người dân gọi tên điền này là điền Cà Độc, gọi lâu dần chạy đi thành Cà Độc. Nghe xong ông cả lặng thinh đi thẳng một nước. Nguyên do tính tàn bạo độc ác có một không hai. Hiện nay ông bà cả đã bớt tàn bạo độc ác do không còn giàu có như xưa, cũng không còn là đại điền chủ có quyền sinh sát trên mọi người như trước. Nhưng vẫn còn đó tính tàn bạo độc ác và đặc biệt là nóng tính, mà nóng tính luôn dẫn đến sự tàn bạo. Mới đây vì nóng giận ông cả đã dìm đầu một phụ nữ giúp việc vào lu nước mắm, dìm cho đến chết mới hả giận. Cái chính trị tuyệt luân của ông bà cả là thời thế nào cũng vẫn giữ được danh xưng và thế lực, nghĩa là xã hội có đổi thay đến đâu, ông bà cả vẫn không bị chút gì suy xuyển. Thậm chí những năm dân tình sôi sục với quốc sách người cày có ruộng giải thoát biết bao gia đình thoát khỏi kiếp tá điền, một kiếp nông nô khốn khổ. Nhưng uy thế của hai ông bà hầu như vẫn vậy. Có thể nói, nhiều người mô tả, xưa là đại điền chủ lộ diện, nay là đại điền chủ ẩn hình. Cứ lấy điều này ra mà nói thì đủ biết thế lực của ông bà cả Kiều Hoàng Linh đến đâu, bất kỳ quận trưởng nào vừa về nhậm chức thì vài hôm sau đã phải ghé thăm nhà ông bà cả. Ngoài xã hội làm sao, thì trong họ đạo ông bà cả cũng dành ưu thế tuyệt đối cho mình như thế. Đan cử một thí dụ. Hai ông bà buộc cha Sở phải dành hẳn một lô ở cuối nhà thờ gồm 7 bộ bàn quỳ và ghế ngồi bằng gỗ quý, trên bọc nệm dưới trải thảm để vợ chồng và con cái ngồi dự lễ dự thánh lễ. Việc giữ đạo thờ phượng chúa của hai người cũng thuộc hàng cả. Nhiều người xì xào, linh mục nào về đây đều phải sợ ông bà cả hơn sợ chúa. Ông bà cả không có con trai, chỉ có con gái. Họ có một loạt liền 5 cô con gái. Gia đình nào sinh một loạt liền 5 cô con gái thì dân gian cho gia đình ấy gặp đại phúc đại lộc. 5 cô con gái ấy được gọi là Ngũ Long công chúa, ngược lại nếu sinh một loạt liền 5 cậu con trai gia đình ấy sẽ bị cho là gặp đại hạn. Và người ta gọi 5 cậu con trai ấy là Ngũ Nam chi quỷ. Chắc phải có kinh nghiệm gì đó dân gian mới kỳ thị đến thế. Con người ta hễ gặp vận may thì hàng loạt ân, phúc, lộc, tài kéo nhau mà đến, nhưng ngược lại, hễ gặp vận rủi thì hàng loạt tai bay vạ gió, oan khiên khốc chướng hùa nhau vây hãm liên hồi. Cho nên ai cũng ganh tức khi nhìn thấy 5 cô con gái ấy đều thuộc hàng thiên hương quốc sắc, tuyệt thế giai nhân, hứa hẹn rồi đây lại sẽ mang đến cho hai ông bà những chàng rể nếu không là tướng, tá trong quân đội, thì cũng thuộc hàng nghị sĩ, dân biểu trong quốc hội, tệ lắm cũng đốc tơ, bác sĩ, tấn sĩ, tiến sĩ, thầy trạng sư, kỹ sư công chánh. Gì đó ngoài dân chính. Nói chung, người có mắt thường phàm không biết thì ganh tức cho dòng dõi đã sang giàu thì phải cứ giàu sang lên, châm anh thế Việt thì lại càng danh gia vọng tộc tiếp. Có thấy ác giả ác báo, gieo gió gặt bão, ở ác gặp dữ. Gì đâu. Nhưng kẻ có mắt tinh anh thì không ganh tức, mà chống mắt lên xem sự đời như một vở kịch dài. Trời cho nhiều thì đòi nhiều, cái gì càng thiên thì càng lệch, phúc hữu hình bao nhiêu thì họa càng ẩn tàng bấy nhiêu. 5 chị em ấy tên Kiều Mỹ Hương, Kiều Mỹ Hảo, Kiều Mỹ Hồng, Kiều Mỹ Hà và Kiều Mỹ Hạnh. Cô út Kiều Mỹ Hạnh tuy nhỏ hơn hết nhưng có vẻ xuất sắc nhất. Xuất sắc ở chỗ sắc đẹp mặn mà. Mặn mà ở chỗ ngoài khuôn trăng tuyệt sắc, ngoài ngoại hình diễm lệ, cô út còn sở hữu một vẻ sắc sảo đến từ trí khôn thông tuệ, ngôn văn giảo hoạt, phong cách duyên dáng quyến rũ. Được cha mẹ cưng chiều rất mực,
cô út càng như một đóa hoa quý hiếm. Tuy nhiên những trường hợp như vậy người đời thường mãi lo ganh tị quên rằng luật trời đất có bổ có tả, có thiên có lệch, có bù có trừ. Nghĩa là tâm lý chung thấy con mình khôn sáng, cha mẹ nào cũng mãi vui mà quên lo người khôn sáng hiểu biết thì cũng danh ma phạm tội và giấu tội. Ông bà xưa từng nói, nùng vị hủ trường, nùng sắc bại đức, mùi vị quá ngon thì sẽ làm hư ruột, sắc đẹp quá não nùng tất sẽ khiến mất đức, nghĩa là đẹp quá, sắc sảo quá phải có cái giá nào đó. Thế nên cô con gái út cũng sở hữu luôn nhiều nét xấu kín đáo ẩn giấu bên trong, kiêu căng tột độ, nóng nảy vô lường và hư đốn không thể tả. Thực ra cả năm cô tiểu thư lá ngọc cành vàng đều như vậy cả, nhưng cô gái út mỹ hạnh nhìn hơn sắc đẹp thì cũng trội hơn về nét xấu kiêu căng, nóng nảy, hỗn xược, bạc ác và hư đốn. Những nét xấu này ngày càng phát triển đến mức thượng thừa ai không ở gần không thể nào biết được. Trên đời này có gì không hai mặt, một mặt tốt một mặt xấu. Không nhìn ra sự sắp xếp này, khi gặp chuyện tốt ta bảo Chúa thưởng, khi gặp chuyện xấu ta bảo Chúa phạt. Cũng đúng, nhưng đúng hơn, Chúa không tầm thường đến độ phải động tay vào hết mọi chuyện lớn nhỏ. Không. Người đặt ra phép tắc để điều phối muôn loài mọi sự. Gọi phép tắc ấy là sự an bài, gọi khác đi là luật tự nhiên. Luật tự nhiên là một loại hình trật tự được khoa dịch lý hay kinh dịch tóm trong cụm từ nguyên lý một mà hai, nghĩa là bất kỳ người, vật, sự hay việc gì cũng có hai mặt, cả hai hiện rõ hoặc một mặt hiện rõ một mặt ẩn khuất trong không gian hay ẩn tàng trong thời gian. Ví dụ luân lý có thiện, ác, không gian có cao thấp hay xa gần, loài người có nam, nữ, mỗi người lại có hồn, xác. Thậm chí luật tự nhiên hay nguyên lý một mà hai chi phối luôn luật vay, trả, luật thưởng, phạt và dùng nó để hiểu rõ hơn về Thiên Chúa. Chính Đấng lập ra luật tự nhiên hay nguyên lý một mà hai ấy, ai tin có Chúa tất tin ngôi Cha phải có ngôi Con, có Chúa tất phải có Tà Thần, có đời này ắt có đời sau. Nhìn ra luật tự nhiên một mà hai, ta thấy rõ ai may mắn tất đang có tai họa rình chờ hoặc đang có mà ẩn kín. Thấy người có hoàn cảnh éo le cứ tin họ sẽ có hay đang có sự may lành gì đó ẩn tàng, vân vân. Ai thấy được luật tự nhiên một mà hai, người đó sống điềm tĩnh hơn, không kiêu mạn hoặc đi quá đà, cũng chẳng vội phê phán cười chê hay đánh giá vội người, việc hay vật gì, lại cũng chẳng mặc cảm tự ti hay chán nản thất vọng. Không gì mà không có mặt phải mặt trái. Vậy nên, sự giàu sang quyền thế quá sức của ông bà cả chứa một sự cực kỳ bất hạnh. Sự phong quang thái quá và lâu dài giấu kín bên trong sự tàn dụi nhanh chóng để khổ sở nhiều đời. Sự may mắn đường con cái cũng báo hiệu sự chấm hết dòng tộc. Quả thế, khởi điểm thời cực kỳ bất hạnh là năm cô con gái tuyệt đẹp là thế. Chẳng cô nào có nổi một tấm chồng. Những tưởng ông bà cả phải tha hồ kén rể quý. Vì La ngữ có câu ubi men ibiape, nghĩa là đâu có mật ở đó có ong, còn có nghĩa ở đâu có hoa ở đấy có bướm. Vậy mà lạ thay, chẳng có lấy một bóng hoàng tử, chàng trai nào thấp thoáng hoặc giáp danh bán sẻ. Lạ quá. Để giải thích sự kỳ bí khó hiểu này, người ta truyền miệng nhau một câu chuyện có thật, ai nghe thảy đều tin rằng đó là lời giải đoán thỏa đáng nhất cho sự bí hiểm năm mỹ nhân đẹp đến trầm ngư lạc nhạn, cá lặn chim sa. Đúng hơn là cá thấy phải lẹ chìm vào chốn hang sâu, chim thấy phải nhanh bay lên cao vút. Vậy mà chẳng nàng tiên nào có được một quân tử hảo cầu nào. Câu chuyện đó đại khái như sau. Khi cô con gái đầu lòng Kiều Mỹ Hương bắt đầu bước vào tuổi 16, nhiều gia đình bề thế gần xa tấp nập gửi mai cậy mối đến xin kết thông gia với ông bà cả. Không có trong lễ tục truyền thống Việt Nam, nhưng ông mai bà mối nào khi đến gặp ông bà cả đều phải nộp một ít lễ vật gọi là neo lề mới được ông bà cả tiếp đón và nghe chuyện tiếp theo. Lễ vật ấy phải có một giá trị kha khá, ví dụ một hoặc vài cặp nhân sâm đại hàn, nanh heo rừng, hổ lan bằng bộ da thật nhồi bông hoặc một con thú quý hiếm gì đó để nuôi cảnh vân vân. Năm ấy trong số những gia đình tự cho mình là môn đăng hộ đối với gia đình ông bà cả, có một gia đình Bắc Kỳ ở tận miền xa cử một ông mai đi với một bà mối, cả hai đều lớn tuổi, cả hai đều trông rất sang trọng, đường bệ và uy tín. Mang đến neo lề gồm 3 món thật lạ, lạ đến kỳ dị đến bất thường. Một là cây roi song đen nhánh dài thậm thượt nhìn thôi đã muốn quỳ xuống xin nhận tội. Hai là một ống tiêu bằng gỗ mun đen thui đen thủi trông rất bắt mắt. Ba là con quạ đen tuyền. Khi cặp ông mai bà mối này vào nhà và thi lễ xong thì trình bộ 3 neo lề ra. Thấy neo lề toàn là của không có giá trị lại kỳ quặc. Ông bà cả đòi ông mai bà mối giải thích ý nghĩa của từng món. Ông mai bà mối trả lời rằng 3 món trên, mỗi món nói lên một ẩn ý. Món thứ nhất nói lên gia thế của đàng trai,
Món thứ hai nói lên tính hạnh của chàng rể và món thứ ba nói lên tương lai của hôn sự. Họ chỉ nói có thế, tuyệt nhiên nhất quyết không hé môi nói thêm dù chỉ nửa lời. Họ trang nghiêm viện lẽ ông bà cả với thân thế hiển hách ắt trí lực hẳn vô song sẽ hiểu hết ý nghĩa. Cho nên đàng trai không cho phép nhiều lời với ông bà cả để tránh mạo phạm. Ôi trời! Ông bà cả nghe những lời khen ngợi khéo léo như vậy thì tự ái như được khiêu khích và ve vuốt đến tột độ liền gật đầu lia lịa. À, vang ầm cả lên ra vẻ hài lòng để cho mọi việc cứ tiến hành suôn sẻ. Khi ông Mai bà mối vừa lui gót ra về, hai ông bà trụng đầu nhau lại bàn luận với mãi đến chiều vẫn không sao hiểu cho ra ý nghĩa ba món neo lề quái đản ấy. Đành kêu một thầy đồ có tiếng thông minh trong vùng ở gần đó nhất đến giải đoán dùng. Nhắc thấy lễ vật kỳ dị, thầy đồ thất sắc rồi gần như muốn sụp quỳ vái vá ông bà cả xin phép kiếu từ để khỏi phải giải đoán. Phải mất nhiều lời lẽ và mánh khóe riêng ông cả mới cậy miệng được thầy đồ để ông ta chịu giải đoán. Giao trước đón sau đến chán chê, ông thầy đồ mới khẽ nói. Toàn bộ lễ neo chẳng có ý gì là cậy nhờ mai mối hỏi cưới quý tiểu thư, mà là sự phỉ báng và hăm dọa vô cùng dữ dằn. Cây roi song đen dài cho biết cô tiểu thư một khi đã đến tuổi cập kê chính là đã đến thời điểm ông bà phải bị trừng phạt bằng hình phạt nặng nề và ác nghiệt nhất. Cây tiêu đen dài cho biết cả gia phả nhà ông bà sẽ bị triệt diệt cho đến sạch mọi gốc rễ không còn dấu vết giống như hình luật Chu Di Tam tộc của vua chúa xưa. Con quạ đen nói rằng quý tiểu thư nhà này xinh đẹp lắm, quy phái lắm. Cũng chỉ như con quạ đen xấu xí, ác độc, cùng một dòng dõi và huyết thống chuyên ăn xác thối. Vì quạ đen thì đẻ ra quạ đen, không thể ra chim quyên chim tước hay chim chi thuộc hàng quý điểu. Ám chỉ ông bà là loài ác thú và xấu xa bẩn thỉu truyền tông lưu giống cũng loài ác thú. Vậy nên con của quạ chỉ lấy được quạ mà thôi. Người lương thiện không ai thèm kết thông gia với ông bà. Lẽ ra ông đồ già còn nhân dịp tiện ngàn năm một thở không hai mấy ai có được. Tuôn ra nữa những lời mắng mỏ rủa xả độc địa thay cho dân lành khắp nơi. Nhưng mới nói đến đây, ông cả, thân to kềnh như con gấu được xòe bàn tay hộ pháp ra đập một cái đến văng cả chiếc độc bàn bằng gỗ gụ quý giá ở trước mặt. Chiếc bàn văng long lóc còn ông thì nhảy dựng theo như người mắc kinh phong. Đôi mắt đã xếch nay trợn dọc, miệng đã rộng giờ còn hoác lớn ra đến tận mang tai. Ông hét. Chửi tục một tràng dài, bọn nào mà dám giở trò mắng chửi chúng tao hả? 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 Những tiếng tục tĩu nghe rất gớm ghiếc. Bà cả thì xấu nết hơn, bứt tóc bứt tai sổ cả ra, lại còn xé quần xé áo lòi ra cả những mảng da thịt trắng phau ở những chỗ không ai được phép trông thấy. Vừa la vừa nhảy tưng tưng, tay nọ sắn quần lên tới bẹn, tay kia của quạng theo những lời chu chéo vang trời trông giống như các bà cô lái heo bị quả lừa chí mạng. Ông thầy đồ đã lỡ nói thì quyết nói luôn cho bằng hết, chờ đến dịp nào nữa đây. Cho nên rán nhịn chờ xem mãn tuồng do hai ông bà song tấu, cũng là sẵn nhịn chờ cho hai ông bà hạ hỏa cơn tam bành lục tặc xuống một hồi hẳn nói sẽ thấm đòn hơn. Khoảng hơn 10 phút có hơn, ông đồ già thấy đã bớt ồn bèn nhỏ nhẽ xin thưa tiếp. Bẩm chưa hết ý, còn một thứ ẩn nghĩa nữa thiết tưởng rất đáng ghi nhận ạ. Đó là bộ neo lề hàm lời cảnh báo rằng cây roi song đen để xử tội bằng tay cả gia đình nhà ông bà, cây tiêu đen để xử bằng giết cho đến chết sạch. Con quạ đen cảnh báo sau khi xử chết thì ném xác bêu thây ngoài đồng trống hoặc thả trôi sông, cho thú dữ xé thịt. Ám chỉ hình phạt đến cho ông bà cực kỳ hãi hùng, tàn độc và cực kỳ nhục nhã. Đó ạ. Lại nộ khí, lại xung thiên. Nhưng đến đây thì cơn thịnh nộ của ông bà cả đã lên đến đỉnh điểm của cao trào. Tuy nhiên vì đã tốn quá nhiều sức cho cơn sấm động trời nam vừa xong, cho nên bây giờ chỉ còn hơi tàn lực kiệt qua những tiếng chu chéo khàn khàn đục đục phát ra từ đáy cổ họng vướng đàm kèm theo những tia mắt đỏ ngầu nảy lửa và trợn trừng. Lựa thời thế thuận tiện nhất, thầy đồ không cần tặng khen tưởng thưởng, rón rén rút êm bằng con đường quanh co giữa những cửu đỉnh, Vạc Tày, Lộc Bình chậu kiểng to đùng cao ngất trước sân nhà ông bà cả, để lại họ cùng nhau với những cơn thịnh nộ có thể đứt gân máu chết được. Sau này vỡ lẽ, chẳng có gia đình Bắc Kỳ nào đó ở miền xa, mà là độc kế từ sự góp sức chung vai của rất đông dân lành, những người chính bản thân họ hoặc người thân họ từng chịu biết bao oan khốc. Trong số ấy có người đi đến mặt vận phải thắt cổ, nhảy sông hay uống thuốc độc tự tử dưới sự tàn độc của ông bà cả. Tuy tiếng là dân lành, nhưng là một tập họp trong đó có cả một nhóm các nhà nho uyên thâm, ngày đêm nhất quyết tìm ra thần mưu diệu kế để tiêu diệt bằng được ông bà cả, mà công quyền vốn về phe ông bà cả không thể lần ra dấu vết và quy tội. Trong độc kế ấy có vai diễn của thầy đồ là Lộ Tung Lộ Tích ra mà thôi. Độc kế ấy thông minh mà hữu hiệu thần sầu. Thật vậy,
thông minh theo đúng kiểu thâm nho, giết người không thấy máu y lời cổ nhân miêu tả, anh hùng phi kiến huyết. Nhược kiến huyết phi anh hùng diệt ác không để cho mọi người nhìn thấy máu đổ, diệt ác mà để mọi người nhìn thấy máu đổ. Ấy không phải bậc anh hùng, độc kế ấy còn thông minh ở chỗ tiên liệu hết mọi tình huống như thần sẽ tiếp diễn, và đây là tình huống tiếp diễn đã được các nhà thâm nho tính trước. Suốt tuần kế tiếp, dinh ông bà cả cổng đóng then cài không tiếp bất kỳ một loại khách nào. Sau một tuần lặng im, tưởng ông bà cả đã tỉnh người ra, nào ngờ cọp giữ thấy máu càng say, họ lại cho gia nhân dựng bố cáo với nội dung chỉ kén những loại người sau đây làm rể. Nhất công, nhị hầu tam khanh, tứ tướng kim ngân vạn lượng đồng hưởng đăng quy. Nghĩa là ai muốn làm rể nhà này hạng nhất hạng nhì phải là công hay hầu, hai tước quan lớn trong triều đình. Nếu không đạt hạng nhất hạng nhì thì cũng phải hạng khanh hoặc tướng, cũng là hai hạng quan lớn trong triều đình. Nhưng nếu ai có vàng thật nhiều lượng, vạn vừa có nghĩa 10.000 vừa có nghĩa thật nhiều, cũng được quyền đăng ký làm ứng viên chức rể quý. Cũng vậy, sau này mới biết bố cáo trên cũng không nằm ngoài độc kế của dân lành nói trên. Tất cả được các nhà thâm nho đa mưu túc kế soạn sẵn từ trước rồi thông qua ông thầy đồ để chính thức trở thành ý chỉ của ông bà cả. Thật là nhân định thắng thiên, lòng người một khi đã nhất định thì cũng có thể hơn được sức trời. Từ khi bố cáo được dựng lên cách dương dương tự đắc trước cổng, không còn một bóng ông mai bà mối nào lui tới hỏi cưới cô con gái đầu lòng Kiều Mỹ Hương nữa. Chẳng phải chỉ cô con gái đầu lòng Kiều Mỹ Hương, mà cũng từ đó, cả bốn cô tiểu thư đày các tiếp nối nhau lớn lên dù đẹp đến nhất Cố Khuynh Nhân thành. Tai Cố Khuynh Nhân quốc, nhìn lần thứ nhất đổ thành, nhìn lần nữa đổ nước. Đi nữa, đều thi nhau ế trống, chẳng ma nào đói hoài hỏi cưới. Người ta đồn đoán có thể vì tiêu chuẩn chọn rể quá cao. Nhưng kẻ khác tin rằng ba kỳ vật neo lề của một gia đình nặc danh nào đó ở phương xa chẳng phải đơn thuần chỉ hăm dọa gia đình ông bà cả, mà còn ý tứ hăm dọa tất cả những ai manh nha có ý định muốn kết thông gia với gia đình ấy. Trong bối cảnh ấy, mọi việc xảy đến đều nhịp nhàng hài hòa hoàn hảo đến như có bàn tay ai đó xếp đặt. Vào lúc cô gái út Kiều Mỹ Hạnh vừa đúng 16 tuổi, giáo sứ Môi Khôi đón cha phó trẻ Lê Lâm đến phục vụ. Muốn hiểu rõ cha phó Lê Lâm, tưởng không gì bằng là duyệt qua tình hình các giáo sĩ trẻ đến phục vụ ở Môi Khôi khoảng thời gian này. Trước đây họ đạo Môi Khôi lúc nào cũng luôn có từ 2 đến 3 cha phó phục vụ mới xuể, vì nếu chỉ xét riêng một việc giải tội cho một họ đạo 8.000 giáo dân thôi, cũng đã đủ thấy phải một cha sở với vài cha phó mới gánh nổi. Nếu gánh nổi việc giải tội thì việc đi 6 họ lẻ, giáo họ, xa gần để dâng thánh lễ, mỗi chúa nhật thì sao? Các cha phó, ai vừa mới được thuyên chuyển về Môi Khôi đều tung tăng hí hửng gánh vác việc này việc khác một cách quảng đại và hào hứng. Đi dâng lễ chúa nhật ở các họ lẻ một cách rất có trách nhiệm, tự nguyện và phấn khởi. Ra cái điều mình là mục tử nhân lành xả thân vì đoàn chiên. Nhưng chỉ độ chừng vài tháng sau đó, họ như bong bóng xì hơi xẹp lép, nghe đến đi lẻ mặt họ chảy dài. Thực tế ai cũng thông cảm, không hề có ý trách móc gì vì phương tiện di chuyển ở vùng quê thật hiếm hoi và khó kiếm. Muốn đi đâu thật cực khổ. Có họ lẻ muốn đến phải đi bằng xe lôi thùng mất đến cả giờ đồng hồ. Có họ lẻ muốn đến phải đi thuyền, ghe, xuồng trên sông nước, ngoài biển khơi mất cả vài giờ. Có họ lẻ muốn đến phải đi bằng xe hành khách phối hợp với đi bộ một quãng không vừa rồi lại sang sông bằng đò chèo, mất gần một buổi. Còn dễ nhất là đến Muồng Rền như đã kể trước đây, có hơi xa nhưng chỉ đi một đường thẳng đuột là đến. Nói tóm lại, đó là một công việc vất vả. Cha sở mà còn trao phó hoàn toàn việc đi lẻ cho các cha phó thì hỏi sao không xảy ra lắm điều tắc trách đáng thương. Trách các cha sở càng không nên, vì những vị được bổ nhiệm làm cha sở Môi Khôi đều là những linh mục lão thành giỏi gian uyên bác. Linh mục giỏi gian uyên bác thì không có giờ rảnh, một vai gánh 2-3 trách nhiệm cấp giáo phận. Ấy vậy mà trách nhiệm cấp giáo xứ phải bị chia bớt đi. Nói trở lại các cha phó, các linh mục thời xưa đều được đào tạo chuyên nghiệp. Thử so sánh, có hai loại sĩ quan quân đội, loại được đào tạo từ 12 tuổi hay nhỏ hơn trong các trường thiếu sinh quân. Loại này trở thành những sĩ quan chuyên nghiệp. Từ đó họ được thăng dần lên cấp tướng. Loại được đào tạo sau khi tốt nghiệp trung học lúc tuổi khoảng 18, trong các trường huấn luyện sĩ quan vỏn vẹn vài ba năm. Loại này không chuyên nghiệp vì không được đào tạo từ tấm bé. Họ chỉ là những sĩ quan nghiệp dư và chỉ được thăng cấp theo công trạng, thành tích chiến đấu đến một mức nào đó thôi. Ở trong hàng ngũ linh mục cũng vậy. Tuy không nói ra, nhưng những ai vào tu học từ 12 tuổi ở các tiểu chủng viện, đến độ tuổi khoảng 18 bước vào đại chủng viện học 6 năm trở lên mới làm linh mục. Những linh mục loại này thật sự chuyên nghiệp.
Vì họ được đào tạo bài bản kỹ lưỡng, được huấn đức mỗi ngày. Giáo lý được nhắc đi nhắc lại hàng bữa đến trở thành như máu thịt và hơi thở của họ. Nói ra một lời, lời đó thấm nhuần tín lý. Làm một việc, việc đó có tính mục vụ. Bên cạnh đó có những linh mục thuộc giới tu muộn, tức học ở ngoài xong trung học mới xin vào đại chủng viện. Những linh mục này không chuyên nghiệp. Lời nói việc làm của họ tuy khó nhận ra sự khác biệt, nhưng không phải là không thể. Nhất là đối với những giáo dân có trình độ học thức và trình độ nhận thức cao, nhưng nhất là đối với những giáo dân đã trải nghiệm trên con đường tu đức. Nói rõ ra, những người có trình độ học thức hay nhận thức cao phân biệt thường bằng hai ngõ này. Bài giảng gồm có cách đặt vấn đề, chọn chủ đề bài giảng, cách trình bày chủ đề, cách chọn hình ảnh để minh họa cho chủ đề, văn phong, cách chuyển động các dòng suy tư khi đang giảng. Của các linh mục chuyên nghiệp và nghiệp dư khác nhau. Giải tội gồm cách nói, giọng nói, phán đoán, cái tâm, nội dung lời khuyên trong tòa cáo giải của các linh mục chuyên nghiệp và nghiệp dư khác nhau. Linh mục chuyên nghiệp và linh mục nghiệp dư là cách gọi và là quan điểm riêng của Như Thường, tác giả bản thảo tiểu thuyết Người tình về từ hỏa ngục, Ma Văn Liêu lực thuật mà không dám lạ bàn. Trong khi những người dày dạn trên con đường tu đức lại có cách phân biệt sâu sắc đáng gờm. Họ phân biệt linh mục chuyên nghiệp và linh mục nghiệp dư dựa theo cách sống phúc âm thông qua bác ái, nghĩa là ai có bác ái người đó đang sống phúc âm, nhưng ai thật sự có đức bác ái. Người sống hiền lành, khiêm tốn và nhân hậu. Cách nào để nhận ra ba đức ấy nơi một người? Thưa, những bậc giãn dày xương gió trong tu đức có cách riêng của họ để nhận ra, đánh giá và thấu biết thâm sâu mà chính xác, không thể đánh lừa họ được. Trong khi các cha phó khác đều thuộc hàng chuyên nghiệp thì cha phó Lê Lâm thuộc loại nghiệp dư. Đó không phải là căn nguyên cội rễ mà là điểm nhấn đặc biệt cần lưu ý khi theo dõi mọi sự việc sắp xảy đến cho họ đạo môi khôi. Bí quyết trở thành người thành đạt hay người có đẳng cấp trong mọi lĩnh vực là sự hết mình trong công việc, gọi tắt là tận tâm, mạnh hơn là nhiệt tâm hay nhiệt thành. Thật vậy, dù buôn gánh bán bưng, dù hành nghề hớt tóc, nếu nhiệt tâm với công việc, chị bán gánh hay người thợ hớt tóc sẽ nhận được sự tín nhiệm, sự kính trọng của mọi người hoặc sẽ mau thoát nghèo và đi lên. Một linh mục nhiệt tâm trong công việc cũng vậy, sẽ không có giờ nhàn rỗi để đi rong chơi, đi du lịch, tiệc tùng, chăm sóc bản thân hoặc sao lãng lòng trí vào hướng khác. Tất cũng sẽ nhận được sự tín nhiệm, sự kính trọng của mọi người và mau tiến xa trong đường tu đức. Ngược lại, không nhiệt tâm mà chỉ có vẻ ngoài hào nhoáng, tiếng tăm hay đường bệ, chẳng chóng thì chày sẽ bị lộ, rồi sẽ chỉ nhận được sự miệt thị rẻ khinh mà thôi. Linh mục Lê Lâm đến giáo xứ Môi Khôi trên một chiếc xe rùa nắp màu trắng sang trọng hiệu Peugeot chắc sông do người anh trai kỹ sư công nghiệp cầm lái. Được hộ tống bởi một hàng dài những chiếc rùa nắp xe con 4 bánh thời Phán thuộc trắng, đen khác hiệu Renault 4 hay Renault 5 bóng lộn. Giáo dân bị bỏ quên tốt bởi đoàn khách cực sang cực trọng mặc toàn combo trắng, đầm xòe nói tiếng Tây xí xô xí xào. Giáo dân bị bỏ quên thật khi cha sở và các cha phó dắt phái đoàn cỡ 40 người. Vừa xuống xe, đi thẳng một mạch tuốt tuột vào nhà xứ, nhanh đến không thèm nhìn giáo dân đang ngây người vì ngỡ ngàng và choáng ngợp đến quên mất mình đang đến đây theo lệnh các cha để đón cha phó mới. Đúng là bị bỏ rơi thật khi giáo dân có cả người già tội nghiệp chỉ còn biết lớ ngớ một lúc rồi bẽn lẽn, tự giác giải tán và lủi thủi đi về nhà nghe ngóng. Tưởng tượng về những bữa tiệc sang trọng nối tiếp nhau sắp diễn ra trong thâm cung nhà xứ, dẫn sang đến dinh ông bà cả, kéo dài cho đến tận hôm sau. Tuy nhiên dẫu bị bỏ quên hay bị mặc kệ không thèm ném cho một cái nhìn, nhưng giáo dân vẫn hồn nhiên kể nhau nghe cha phó bảnh trai như kép tránh các đoàn hát cải lương, vân vân. Sau bữa tiệc trưa ở nhà xứ, đoàn khách nghỉ ngơi cho đến chiều tối lại được ông bà cả mời về dinh thự cách nhà thờ khoảng hơn 100 mét để khoản đãi một bữa tiệc vô cùng linh đình. Tiếng là đón cha phó, nhưng mục đích thật sự của nó là vừa để khoe sự giàu sang, vừa để giới thiệu năm trang tuyệt thế giai nhân nhà ông bà cả, ngõ hầu kiếm tìm duyên phận cho từng cô con gái. Một bữa tiệc với số thực khách, ngoài 40 người thuộc thân bằng quyến thuộc của cha phó, là những bậc quyền thế các ngành các cấp lớn nhỏ, xa gần, lẫn những người thuộc đẳng cấp trọc phú khét tiếng và những người thuộc giới thương gia có hạng trong vùng, tổng số hơn 200 người. Ma Văn Liêu xin bỏ qua những chi tiết về bữa tiệc cực kỳ sang trọng và xa hoa, vì thấy không cần thiết. Mở đầu bữa tiệc, sự xuất hiện của 5 đóa hoa thiên hương quốc sắc đã làm các thực khách trố mắt ngạc nhiên. Dưới ánh sáng trắng đẹp của hàng trăm chiếc đèn mãng song tỏa rực, cô nào cũng đẹp tuyệt trần khác chi những nàng tiên từ cung hằng dáng thế thật sự, khiến khung cảnh bữa dạ tiệc đã sang trọng, lộng lẫy càng thêm hấp dẫn muôn phần. Khi các mỹ nhân đi đến từng bàn để chào riêng từng người, mục đích cho từng người cận kề tận mắt chiêm ngưỡng.
thì không còn ai có thể bình thản hay lãnh đạm được nữa. Vì năm cô đi đến đâu, ở đó hương thơm như ướp nồng hết cả không gian. Sắc đẹp như truyền sự mê đắm đến hết mọi người, đàn ông thì như ngây dại hẳn vì ngưỡng phục, phụ nữ thì đờ đẫn lạ vì ganh hờn. Đúng là như vậy. Ai coi thường sức mạnh của nữ sắc, người đó lầm to. Thử nghĩ mà xem. Trong mình gồm đủ vừa oai thần của bậc đại đế lẫy lừng vừa hào khí của hàng dũng tướng tài danh như Napoleon, Thành Cát Tư Hãn, Julius Caesar. Thế mà còn bị nữ sắc hành khổ đến kỳ tử kỳ tận thì còn ai dám vỗ ngực xưng danh cho rằng mình giỏi. Chưa gặp cơ hội thuận tiện, chưa gặp đúng đối tượng đó thôi. Ôi! Chúa hóa công diệu mưu diệu trí đến chỉ cần suy bấy nhiêu đủ rõ. Một tay gian hùng giảo quyệt cỡ như ông cả thì việc biến bữa dạ tiệc đón cha phó mới trở thành bữa dạ tiệc trưng bày, giới thiệu và quảng bá hình ảnh, nhan sắc của Tôn Ngũ Long công chúa của ông ta thật quá dễ và thậm phải. Mọi người không còn nhớ đến ông cha phó bao nhiêu, chỉ biết ngây ngất với năm đóa hoa khôi kỳ mỹ rồi say khướt trong men của cả một dòng suối rượu Tây, thượng hảo hạng liên tục và ào ạt chảy không ngừng từ chiều tối hôm ấy cho đến tận gần sáng hôm sau. Sau tuần rượu thứ tư, mọi thực khách nhường vinh dự cho cha phó lên tặng hoa cho năm nàng kiều nữ đẹp đến hoa nhường nguyệt thẹn đứng hàng ngang trên sân khấu. Cha phó bước lên sân khấu với 5 bó hoa. Người đầu tiên nhận hoa là cô gái út Kiều Mỹ Hạnh. Khi trao bó hoa to cho nàng tiên út, bàn tay cha phó vô tình chạm đúng ngay vào nhũ hoa nở nang vun đầy và mềm mại của nàng tiên nữ. Vừa lúc ấy, 4 mắt bỗng giao nhau. Không ai biết rằng giây phút ngắn ngủi bất chợt ấy lại làm nên thiên mệnh. Từ phút giây ấy trở đi, cha phó không còn vẻ lịch lãm, hào hoa và phong thái tự tin cố hữu của một linh mục trẻ xuất thân từ một chàng công tử thuộc giới thượng lưu nữa, mà ngây ngô như kẻ lỡ để lạc mất đâu phần hồn, thậm chí có lúc không nghe thấy cha sở trong bàn tiệc hỏi gì nữa. Hơn 2 giờ sáng tiệc tàn, trước khi ra về, ở bậc thềm thang cửu cấp của ngôi dinh thự, lợi dụng phép bắt tay xã giao Tây Phương, cha phó được cơ hội nắm lấy tay nàng tiên út lần nữa. 4 mắt lại giao nhau, 2 luồng điện từ truyền tải bao ý tứ chạm nhau. Trong ấy, cả hai đều cảm nhận nơi nhau sự chan chứa đằm thắm với biết bao điều thầm kín muốn nói. Không phải 2 lần cha phó và nàng tiên út thầm kín trao nhau ánh mắt hàm xúc, có thể lọt khỏi cặp mắt của hết mọi người đâu. Không, có ít nhất tới 3 người biết được. Người thứ nhất và người thứ hai là ông bà cả và người thứ ba là thân mẫu của cha phó. Do quá lo lắng cho duyên phận của 5 cô con gái đẹp trong thời gian vừa qua, bị ám bởi những lời nguyền rủa độc địa từ đâu đến, nên ông bà cả quyết làm mọi việc chỉ mưu tìm bạn đời cho các con. Vậy nên vừa khi biết được cha phó tỏ vẻ lưu ý đặc biệt đến một trong 5 cô gái con của họ, họ mừng lắm. Rồi cả hai ông bà đều có một chí quyết như nhau, là sẽ dùng mọi mưu kế hay thủ đoạn sắp đặt để đôi trẻ từ nay có nhiều cơ hội tiếp cận nhau. Còn thân mẫu của cha phó, bà vốn từ lâu rất hãnh diện vì cậu con trai, nên lúc nào có thể đều đăm đăm chú mục theo dõi cậu con mọi nhất cử nhất động. Vậy nên, khi vừa đoán biết con mình có điều bất thường khi đứng trước cô con gái út của ông bà cả, một cô gái vừa đẹp vừa tỏ ra cực kỳ sắc sảo, bà cảm thấy trong lòng dấy lên sự bất an. Thế rồi lúc gần sáng sau khi rời buổi đại yến đi về phòng nghỉ dành riêng, bà kể sự việc cùng nỗi bất an về con trai cho chồng nghe. Nghe xong, ông chồng phú hộ Lê Bửu không tỏ vẻ gì lo âu, lại còn cười rộ bảo: "Ậy, bà như vậy mới là người đàn bà của tôi chớ. Dễ cảm, dễ lo, dễ sợ. Nhưng thôi, cảm thì cảm, lo thì cứ lo, nhưng chớ có sợ. Không sợ là phải." Vì thực tế mà nói, ông phú hộ Lê Bửu thân phụ của cha phó Lê Lâm quá may mắn. Vừa đặng hào của vừa đặng hào con, dân gian nói thế có nghĩa đã có nhiều tiền bạc của cải lại còn sinh được nhiều con. Đúng vậy, ông bà phú hào Lê Bửu đã sang giàu đến nứt đố đổ vách lại còn sinh được nhiều con trai. Vậy thì chuyện ông lấy ra hay thí một đứa trai là Lê Lâm cho đi tu. Nếu có xảy ra gì thì việc chi phải sợ. Chẳng qua cho con đi tu chỉ là công việc làm ăn, chỉ là nước cờ kinh doanh thí chốt đoạt xe, bỏ con săn sắt bắt con cá rô. Thế thôi. Sự nghiệp, thanh thế, lợi nhuận của gia đình ông có khi lớn mạnh vì đứa con trai đi tu làm linh mục, nào có phải vì lòng đạo đức, vì đức tin, vì tâm mến mộ hay coi trọng việc tu hành. Đâu, tất cả chỉ là làm ăn và làm ăn. Ý kiến riêng của Ma Văn Liêu. Chuyện như thế không có gì là lạ. Chính cha đẻ của cố Tổng thống John Fitzgerald Kennedy 1917-1963, nước Mỹ cũng vậy. Tuy khác nhau một chút,
Ông Lê Bửu thì tham vọng về của cải, còn ông này thì tham vọng về quyền lực. Sau khi dự lễ tuyên thệ nhậm chức tổng thống của con trai Kennedy xong, trước khi rời lễ đài ra về, ông Kennedy cha tuyên bố: xong, bây giờ thì chỉ cần một thằng con nữa vào Điện Vatican là coi như ta làm cha thế giới. Ý cha đẻ của Tổng thống Kennedy là thế giới có hai ngôi đầu lãnh tối cao, một là ngôi Tổng thống Mỹ, siêu thế quyền, hai là ngôi giáo hoàng, siêu thần quyền. Nay ông đã có một đứa con trai là Kennedy đoạt được chức Tổng thống Mỹ. Vậy thì chỉ cần thêm một đứa con trai nhà Kennedy nữa đoạt được chức giáo hoàng là ông đạt được tham vọng ngất trời, thống lãnh cả địa cầu. Nhưng tệ thật, tham vọng làm bá chủ thế giới ấy của ông ngày nay đã được chứng minh rằng ấy là tham vọng ngông nghênh điên khùng. Khi dòng họ Kennedy lụi tàn thảm hại nhanh như bọt sóng bóng mây. Có bằng chứng cho thấy ông Lê Bửu có tham vọng bành trướng sự giàu sang khi cho con đi tu. Đó là cha phó Lê Lâm vào tu muộn sau trung học. Cha phó con trai ông đi đến đâu, ông trải tiền ra dưới chân con đến đó để lót đường cho con đi. Do nào sâu ấy, ý chí tu hành của cha phó càng về sau, càng giật giờ, mờ nhạt. Cho nên chẳng trách, khi nghe vợ kể con trai Lê Lâm hình như đang có vấn đề với một trong 5 cô con gái xinh đẹp của ông bà cả, ông phú hộ Lê Bửu đã chẳng chút băn khoăn, lại còn cảm thấy rất hứng thú. Vì nước cờ mình đi đang mở ra nhiều hướng rất có triển vọng. Bà Lê Bửu ngây thơ. Ông này nói ngộ, phải lo phải sợ chớ, kẻo con trai mình tu hành giang dở. Ông Lê Bửu cười mỉa. Tu hành hả? Không muốn làm vợ bất an. Ông Lê Bửu cười lành. Tu hành thì tu hành. Trong lúc ấy cha phó Lê Lâm, một linh mục vì trẻ người non dạ, vì tu muộn không chuyên nghiệp, lại vì xuất thân từ một công tử thuộc con nhà Trâm Anh Thế Việt, cho nên thâm tâm tuy có chút ấp ủ thiện ý đến giáo xứ Môi Khôi để phục vụ, nhưng rủi thay, sự vô tình để xảy ra cú đụng chạm chết người với nàng tiên sinh Như Mộng, lại còn bốn mắt nhìn như cuốn xoáy vào nhau với hai luồng điện quang cực nóng, khiến thần hồn của ngài bỗng nhũn ra như cháo lỏng đến không còn biết mình là ai, không còn định vị, mình đang ở đâu và để làm gì. Khách quan mà nói, cha phó mới chẳng qua chỉ là một thanh niên tuổi đang kỳ tuấn mã ngạo vó giữa đồng hoang. Xung động thế nào thì mỹ nhân Ngư Kiều Mỹ Hạnh, một cô gái hơ hớ đang độ trăng tròn lẻ, cũng tâm manh thần động nhường ấy. Nàng đang tuổi gái thở dài trai nằm sấp tình xuân dạt dào lai láng, bỗng một cú va chạm định mệnh khiến nàng rung động mãnh liệt. Giờ đây dưới mắt cô nữ giáo dân bé nhỏ xinh đẹp, cha phó hay gì đi nữa cũng chỉ là một hoàng tử từ phương xa đến gõ cửa đánh thức tâm thân, hồn xác và mọi thứ cảm xúc trong người thức dậy, đưa cô ra khỏi giấc ngủ ngây thơ. Thế nên cô nghĩ nhất định hoàng tử ấy phải là của mình. Mọi sự xảy ra đến như thế tưởng cũng rắc rối lắm rồi, nhưng không, hơn cả sự rắc rối, Tấn Tuồng gọi là đại bi hài kịch tâm lý xã hội ngay giữa đời thường hình như đã sắm đủ hết các vai cho từng đào chính đào phụ, kép chính kép phụ. Và giờ đây mới thực sự đến giờ công diễn. Đó là, ngoài cô công chúa út, 4 nàng công chúa còn lại của ông bà cả, tuy không được hoàng tử Lê Lâm chạm tay vào nơi tôn nghiêm ấy, nhưng cô nào cũng ngây ngất rụng rời trước vẻ tài tử chớp bóng của cha phó Lê Lâm, nhân vật chính nổi bật nhất của đêm dạ tiệc. Phải, đúng là như vậy thật. Đàn ông có tài đã đủ chinh phục phụ nữ như câu gái tham tài, trai tham sắc. Đàn ông có tài lại đẹp trai càng chinh phục họ nhanh hơn. Nhưng đàn ông vừa có tài, vừa đẹp trai lại vừa có đức độ hơn người thì không phải chỉ chinh phục họ, không phải chỉ chiếm được trái tim họ, nhưng giết chết họ một cách ngọt ngào mà tức tưởi không thể tả. Nghĩa là chết mà không thể có chút chống cự nào, như trường hợp 4 cô gái xinh đẹp ấy, hay nói đúng hơn, cả 5 thiên hương đại đóa kia đều chết gục. Nói vậy có quá lắm không? Nghĩ thật kỹ càng thì thấy rằng không. Bắt chước cố Tây, cố tôi cũng xin thưa, không có gì mới dưới mặt trời. Sự rắc rối ở đâu? Thưa sau này người ta mới biết, ở chỗ tất cả 5 cô đều cùng yêu một ông cha phó. Tuy rằng, mỗi người yêu với một tính cách riêng, nhưng đều nồng nàn dữ dội. Sự đời có thể có như vậy sao? Ôi, kia mà, chuyện gì mà không có đối với con người, chỉ tại chưa biết đấy thôi. Trao đổi với thầy thời thì biết, nhiều điều tác giả như thường viết. Nghe thì có vẻ hoang đường nhưng có thật. Dù sao tôi cũng xin bỏ bớt để câu chuyện ngắn gọn hơn. Hôm sau khi quan khách ra về hết, bầu không khí lẫn nếp sinh hoạt của giáo xứ Môi Khôi dần trở lại bình thường. Chúa Nhật liền sau đó mấy hôm,
Cha Phó Lê Lâm lập tức chiếm được cảm tình của hầu hết mọi người trong giáo xứ khi các hội đoàn, các giới lần lượt đến chào cha Phó mới. Ai nấy về nhà khoe dân với nhau, nào là cha Phó đẹp trai như kép độc đoàn cải lương dạ Lý Hương, cha Phó vui vẻ, cha Phó ăn nói có duyên, cha Phó thơm phương phức, cha Phó đeo đồng hồ Omega bằng vàng ý sáng loáng, cha Phó mặc toàn quần đặc rông, áo ni lông đi giày Becana bóng loáng, cha Phó đầu chải tango, áo sơ mi tay mang sét vân vân. Tuy nhiên, tất cả những lời khen phản ánh tâm lý choáng ngợp của dân nghèo trước người sang trọng giàu có, trước kẻ ăn diện kiểu công tử con nhà giàu hay trước tay sành điệu. Hơn là tâm lý kính phục của giáo dân trước một linh mục. Trên đời có hai thứ khó có thể che đậy, đó là khói và tình yêu, nam nữ. Khói thì luôn bay lên còn tình yêu thì luôn dẫn đến xác thịt, nên cả hai rất khó để giấu kín. Đúng vậy, cùng với sự hỗ trợ tinh khôn và kín đáo của ông bà cả, tình yêu giữa cha Phó Lê Lâm và Mỹ Hạnh ngày một nảy nở và tiến xa hơn. Tưởng rất khó, ai ngờ đôi tình nhân này vẫn lén lút gặp nhau thường xuyên. Và vì vậy nên dù cho họ có giữ kín cách mấy, tình yêu của họ dần dần cũng bị mọi người phát hiện. Khách quan mà nói, tình yêu của hai người rất đẹp. Đẹp như bao thiên tình sử khác, bởi vì không có chuyện tình nào mà không đẹp. Tình yêu tự bản chất là đẹp. Chuyện tình yêu đẹp theo vì chuyện tình nào cũng đều có tính thời sự, mới lạ và tạo xúc cảm nơi lòng người. Dẫu chỉ là tình yêu giữa một cô gái nghèo hèn với một thanh niên kém cỏi, thậm chí là tình yêu giữa chàng trai chí phèo với cô gái thị nở, cũng vẫn rất đẹp. Đẹp ngời ngợi và vẫn có sức gây tò mò và gợi bao xúc cảm. Đâu cần phải đến những chuyện tình chứ danh cỡ Romeo Juliet, Tristan Isolde. Nói tóm, tình yêu nam nữ nào cũng đẹp. Đã vậy, mối tình nào càng trái ngang lại càng đẹp hơn và nổi tiếng hơn. Bởi bất kỳ sự ngang trái nào cũng đều là kích thích tố tăng trưởng cho tình yêu. Lại nữa, càng bị ngăn cấm, tình yêu càng mãnh liệt mà không dịu bớt đi. Chuyện giữa cha Phó và Mỹ Hạnh ở đây ta đang nói nếu tạm gác qua hoàn cảnh, bối cảnh, giai cấp xã hội, quan niệm, tập tục, phong hóa. Cũng rất đẹp và cũng mãnh liệt do sự ngang trái vô cùng. Đã vậy, còn hơn cả ngăn cấm, sự gian toan giảo tính ngấm ngầm của ông bà cả khiến tình yêu của họ như sen nở giữa bùn. Nhưng thôi, hãy bỏ qua chuyện ấy, nói về những cách thức hò hẹn của họ để thấy sự mãnh liệt dường nào. Thật vậy, đáng để kể về những cuộc hò hẹn của đôi tình nhân này, vì những cuộc hò hẹn ấy xem ra rất táo bạo và đầy sáng kiến vượt sức tưởng tượng của mọi người. Phải, ai dám nghĩ họ dùng tòa giải tội để trao nhau những câu nói yêu đương vô cùng tình tứ và say đắm, để trao nhau từng hơi thở nồng nàn qua song thưa của bức màn gỗ. Nơi hẹn hò này giúp họ gặp nhau đều đặn mỗi tuần một lần, có khi 2 lần. Họ hò hẹn nhau kiểu này là kiểu bí mật cách công khai dù biết như vậy là rất tội lỗi. Có ai nghĩ ra nơi hò hẹn còn là gác chuông nhà thờ, để được gặp nhau ở đó. Mỹ Hạnh cải trang thành một thiếu nữ bình dân đạo hạnh con nhà nghèo đi chầu phép lành mỗi 5 giờ chiều vào những phiên cha Phó Lê Lâm cử hành. Sau phép lành, nàng kín đáo đứng nép ở một góc tối chân cầu thang dẫn lên lầu hát. Chờ cho mọi người ra về hết liền lén đi lên cầu thang, rồi lên tiếp một cầu thang khác dẫn đến nơi treo 3 chiếc chuông to đùng. Chờ ở đó cho đến khi cha Phó cũng cải trang như một anh giáo dân bình thường từ nhà xứ lén lút quay trở lại nhà thờ để đến điểm hẹn. 6 giờ chiều ông từ giữ nhà thờ khệnh khạng từ nhà riêng trở lại nhà thờ để kéo chuông chiều và đóng hết các cửa nhà thờ mà không hề hay biết trong nhà thờ. Trên gác chuông, vẫn còn có một cặp tình nhân đang hò hẹn. Nơi hò hẹn này quả thực rất lý tưởng, bởi an toàn đến nỗi có lúc họ còn đưa nhau leo lên vài cầu thang bên trên để lên tận nóc nhà thờ. Từ trên cao họ vừa bên nhau tình tứ vừa ngắm cảnh đẹp hùng vĩ của khu vực trong thời khắc hoàng hôn. Rồi sau khi đã ở bên nhau chán chê họ thản nhiên đi xuống nhẹ mở chốt khi thì của chiếc cửa này, khi thì của chiếc cửa khác để ra về vô cùng an toàn và bí mật. An toàn và bí mật do sự trợ giúp của bóng tối, của khung cảnh tĩnh mịch tuyệt đối nơi khu nhà thờ cổ. Đã vậy nơi đây thường được coi là nơi dành riêng cho các đẳng linh hồn từ luyện ngục trở về đền tội vào ban đêm. Càng an toàn và bí mật hơn nữa bởi ngoài những giờ kinh sách ra, khu nhà thờ hoàn toàn được đặt dưới quyền kiểm soát của ông từ giả giữ nhà thờ. Của đáng tội, tuy đi đứng khệnh khạng, đôi mắt hết còn linh lợi, quên trước quên sau lại thường xuyên thích nốc rượu, nhưng đố ai được phép chạm tới sự tự tin nghề nghiệp, sự tự ái về bổn phận của mình. Một khi ông không phàn nàn về các chốt cửa trong khắp nhà thờ thì đừng có ai nghi ngờ hay nghĩ quẩn về chúng. Điểm hẹn nữa chẳng ai ngờ nổi. Ở trên cây cao, đó là một cây gừa, loài cổ thụ thuộc họ Xoan, có trái nhỏ ăn được,
gốc to cỡ hai người ôm, nằm nơi hoang vắng giữa ranh đất nhà chung và nhà dân gần nhà thờ chẳng ai để ý. Với chiếc thang dây linh hoạt, cha Phó và Mỹ Hạnh dễ dàng leo lên cây rồi cùng nhau ngự ở đó khuất trong bóng rậm tàn lá. Có Chúa làm chứng, dẫu họ có ngồi đó cả ngày cũng không ai phát hiện ra họ được. Tuy vậy, so với 3 điểm hẹn trên lý tưởng về độ an toàn và bí mật thì điểm hẹn thứ tư này chắc chắn sẽ còn an toàn và bí mật tuyệt đối hơn. Đó là ở ngay đất thánh, nghĩa trang Công giáo, vô cùng rộng lớn của họ đạo Môi Khôi, nơi giữ kỷ lục về số lượng truyền thuyết, tin đồn, sự thêu dệt lẫn bịa tạc. Đầy tính chất ma quái được giáo dân họ đạo tôn giữ rồi truyền tụng từ đời nọ sang đời kia. Gần đây, giáo dân còn tin rằng những bóng áo đen lảng vảng trước khu mộ Sái Hoàn, khu mộ của một gia tộc họ Sái nức tiếng giàu có và tàn ác chuyên cho vay ăn lời cắt cổ ngày xưa. Cha Phó và Mỹ Hạnh đến đó với bộ quần áo vải tam công, loại vải đen tuyền thông dụng của nhà nông thời này rồi ở đó cho đến khi nào muốn ra về. Cuộc tình của họ được nuôi dưỡng bằng những cuộc hẹn hò đầy sáng tạo dưới sự xếp đặt, theo dõi, rất kín đáo và rất khéo léo của ông bà cả. Theo tính toán của ông bà cả, đương nhiên chuyện tình của cha Phó và Mỹ Hạnh sẽ bị bại lộ vì hai nguyên nhân. Một là tình yêu như một cây lao khi đã được phóng ra thì lao tới, chịu dừng chăng chỉ khi nó đã đến mục tiêu, tức khi đôi lứa đã thất thân, chiếm hữu thân xác của nhau, hoặc nên vợ nên chồng hẳn hoi. Hai là những bà chị gái của Mỹ Hạnh không cần tinh ý cho lắm cũng có thể biết được. Thường phụ nữ nhận biết một sự việc, nhất là chuyện tình yêu mà tình yêu ấy lại liên quan đến mình, bằng tất cả mọi giác quan. Trong đó có trực giác, thấy ngay sự việc với mọi hiện trạng của nó, linh cảm và suy đoán lẫn quyết đoán. Khi cha Phó và cô con gái út Mỹ Hạnh bắt đầu bén duyên nhau, 4 cô chị còn lại của Mỹ Hạnh, cô nào cũng đều đã thầm yêu trộm nhớ cha Phó hết cả. Chỉ là mức độ và cách bày tỏ tình yêu trong lòng mình có khác nhau mà thôi. Chính vì vậy họ không để cô em út Mỹ Hạnh muốn làm gì thì làm. Nói cho mạnh thế thôi chứ thực ra đầu tiên là cô chị Hai Mỹ Hương, một bà chị cả có vẻ hiền lành nhút nhát hơn tất cả các em, sẵn lòng chịu thiệt thòi, giấu kín tình yêu mới nhen nhúm của mình ở trong lòng rồi từ từ rút lui để nhường cho các em. Khi thấy ba em Mỹ Hảo, Mỹ Hồng và Mỹ Hà có vẻ nhất quyết theo đuổi cha Phó đến cùng, đang nhất quyết chiếm cho bằng được trái tim cha Phó, cô ba Mỹ Hảo bỗng phạm phải một sai lầm khiến không thể nào tiếp tục cuộc đua cho được. Sai lầm ấy là để lộ chân tướng độc dữ và nóng nảy có 102 của mình. Khi chỉ một mình thôi, cô ba băm nát cả một khu chợ quận để đòi cho được nợ. Sau vụ này, tiếng tăm của cô ba với hỗn danh là bà chúa xứ, hiệu là bà La Sát càng thêm lừng lẫy. Một hôm cô thấy xấu hổ với cha Phó bèn tự biết chỉ nên ôm chặt mối tuyệt tình đơn phương này vào tận đáy lòng mà thôi. Thực ra với máu me kinh doanh do người cha truyền chảy lúc nào cũng sôi sục trong huyết quản, cô ba cũng thấy tiếc lắm chứ khi lỡ đánh mất cơ hội làm ăn mà theo cô nhầm tính. Nếu lấy được cha Phó, cô sẽ thôn tính nhanh gọn đẹp luôn gia sản kết xù nhà họ Lê kia ngon lành phải biết. Còn lại hai người chị là tình địch của cô gái út, đó là cô Tư Mỹ Hồng và cô Năm Mỹ Hà. Trong hai cô tình địch này, cô Mỹ Hồng là tình địch đáng gờm, vì tình địch này yêu cha Phó điên cuồng không kém Mỹ Hạnh. Tình địch này tính khí lại vô cùng hung hăng và giảo quyệt, nguy hiểm hơn hết là tuy liễu yếu đào tơ, nhan sắc diễm kiều nhưng là người có máu lạnh. Trước khi nói tiếp về cô Tư Mỹ Hồng, ta nói cho xong cô Năm Mỹ Hà đi đã. Vì cô này nhút nhát và cả nể, tuy cũng đều là con ông bà cả, người xưng hùng xưng bá một cõi, nhưng lạ là tính khí của cô Năm lại rất mềm yếu. Phi lập trường, cô út Mỹ Hạnh hiểu nhược điểm đó nên chỉ dùng đơn giản một đòn tâm lý rất mạnh đã loại ngay được bà chị khỏi vòng chiến. Số là một hôm cô út Mỹ Hạnh khóc tỉ tê nói với chị Năm Mỹ Hà: không yêu và không chiếm được cô Phó chắc em tự vận chết mất chị ơi. Cô Năm Mỹ Hà trợn mắt lên ngay: em không được nói gỡ, em yêu gì mà dữ vậy. Đoán biết tâm lý chị lo cho mình, Mỹ Hạnh tấn công: chị ơi, chị thương em không? Nếu thương thì chị giúp em đi chị. Giúp làm sao em chiếm được trái tim cô Phó đi chị. Mỹ Hạnh cứ mè nheo ướt nhẹp như thế cho đến khi cô Năm Mỹ Hà rơm rớm nước mắt, gật đầu, hứa đôi ba lần. Thế là xong, cầm chắc Mỹ Hạnh đã loại một bà chị nữa. Trở lại tình địch ghê gớm nhất, cô Tư Mỹ Hồng. Tuy sắc nước hương trời, nhưng cô Tư là người hung ác có máu lạnh. Cô từng hành hung nhiều gia nhân trong nhà bằng những đòn độc thủ dưới tên gọi là trò chơi. Trò chơi hiểm ác và thông dụng để phạt gia nhân là đổ nước mắm cá đồng vào lỗ tai khi ai làm sai ý cô, không làm theo lời cô, khi ai làm điều chi nghịch ý cô, hoặc khi ai đó tỏ ra là người có hại cho cô,
Có một lần một gia nhân nữ đang lúc hành kinh bị cô trói chặt vào một gốc cây, rồi thả nguyên một ổ kiến lửa dưới chân. Nữ gia nhân ấy ngất xỉu sau chưa đầy 10 tiếng đếm. Nói về cô Tư, mọi gia nhân trong nhà đều sợ chết khiếp, sợ hơn cả sợ ông bà cả. Tóm lại, khi một người tâm địa độc ác với vẻ ngoài hung dữ sẽ ít đáng sợ và dễ đề phòng hơn. Trái lại, người có tâm địa độc ác với vẻ ngoài hiền lành, xinh đẹp và quyến rũ thì thật là ghê rợn và nguy hiểm biết bao. Chỉ có những ai gần gũi như gia nhân trong nhà mới có thể biết đến cô Tư như thế nào. Còn người ngoài toàn lầm to tưởng cặp mắt lá dâm, cặp mày lá liễu, mũi nhọn môi mỏng, ngực gọn eo thon. Hẳn hoi nhân dạng một yểu điệu thục nữ đến hơn hẳn 4 chị em còn lại. Đâu ngờ hoa của loài cây hiểm cỏ độc thường khoác một vẻ đẹp mê hồn. Khi phải lòng cha phó Lê Lâm, Mỹ Hồng không dễ rút lui như ba chị em gái kia, lại cũng không làm như cô em gái út Mỹ Hạnh, nhưng lầm lì cả quyết đi tới mục tiêu bằng sự tính toán sâu sắc để bắt bằng được con mồi với mưu sâu kế độc của một tay chính trị gia lõi đời. Việc đầu tiên là cô năng lui tới với cha Sở và các cha phó khác. Thật chẳng khó khăn gì đối với một cô gái rất xinh đẹp, con nhà gia thế, giàu có, tiếng tăm. Đã vậy mỗi khi đến nhà xứ, cô lại biết tùy tặng những món quà đắt tiền, quý giá và có nghiên cứu kỹ lưỡng sao cho đánh trúng tim đen lòng ham muốn của từng người từng cấp bậc lớn nhỏ. Như một người sành tâm lý, cô Tư không bỏ sót việc tặng quà để lấy lòng cả cô bếp, người rất được lòng cha Sở, người mà về sau cha Sở môi khôi bị mang tiếng nặng vì đã tằng tịu. Cả cô cháu gái của cô bếp đẹp ngơ ngác và trinh sạch non chân, cha Sở bị mang thêm tiếng hoa thơm đánh cả cụ, kể cả những người làm vườn, những học trò lễ chuyên hầu bàn cho các cha dùng cơm, lẫn những ai có liên can dù chỉ chút ít với sinh hoạt của các cha cụ. Tất cả đều bị cô Tư mua đứt với giá rẻ của những món quà và những lời nói ngọt như đường cát mát như đường phèn phát ra từ một nhan sắc đẹp đến mê hồn của cô. Tắt một lời, trước khi đến gõ cửa lấy đi sinh mạng của cha phó, cô Tư Mỹ Hồng đã bao nguyên giàn, lấy hết sinh mạng của mọi người trong nhà xứ môi khôi từ trên xuống dưới dễ như trở bàn tay chỉ bằng một xảo kế rất tầm thường là thỏa đáp lòng ham muốn vật chất của họ. Phải rồi, tự cổ chí kim, con người ta luôn mắc lởm vì quà, ai mà không tham quà. Ông bà từng đúc kết, cao lễ dễ thưa mà. Sau khi đã thôn tính cả nhà xứ môi khôi, sau khi đã trở thành một vì sao rực sáng trên bầu trời nhà xứ, sau khi đã nghiễm nhiên trở thành người nhà, người cực thân thiết và sau khi đã trở thành như một cô tiên xinh đẹp được nhắc đến nhiều hơn nhắc đến Chúa trong bàn ăn nhà trên của các cha, xuống đến các bàn ăn nhà dưới của khu bếp và gia nhân, thì theo như người ta, tận dụng thời cơ mà tấn công ngay mục tiêu. Không đâu. Cô Tư đâu phải hạng người đơn giản như thế. Một con rắn có những 7 đầu thì khác hẳn với con rắn một đầu. Cô không vội chút nào cả. Cứ thủng thỉnh để mọi người đều chân nhận rằng gia đình ông bà cả xưa vốn chẳng coi đạo giáo kinh sách ra gì, nay bỗng cải hối biết cho con lui tới nhà thờ, chạy đến cùng Chúa. Để mọi người đều phải chân nhận rằng cô Tư là người tốt lành, vô vị lợi, biết thương quý các cha, biết thương yêu người nghèo. Cô Tư là người tử tế, đạo đức vân vân. Đâu phải tặng quà chỉ một lần rồi thôi. Cô Tư Mỹ Hồng vẫn không ngừng tặng quà tiếp tục, vẫn cứ là những món quà đánh trúng tim đen người nhận. Mặc dù thấy đã có thể bứng đi được cả nhà xứ nếu cần, nhưng Mỹ Hồng vẫn cứ thong thả, từ tốn. Người xưa nói, hương chi hạ tất hữu tử ngư, dưới miếng mồi ngon ắt có con cá phải chết. Biết luật chơi trong cuộc đời sẽ phải đâu ra đó nên cô Tư chẳng việc gì phải lăng xăng, cuống cuồng hay vội vã, mà cứ thung dung tự nghĩa, từ từ sẽ xong việc nghĩa. Nghĩa ở đây theo cô là ý muốn của mình phải đạt thành chắc chắn. Thật là, Tào Tháo xưa chưa chắc ung dung tự tại và ẩn nhẫn được như cô. Trong khi cô chị Mỹ Hồng đang tích cực bày binh bố trận, thì cha phó Lê Lâm đang say khướt ân tình với cô em út Mỹ Hạnh. Cô phó không còn nghe thấy hoặc hay biết gì nữa, kể cả không hề mảy may ngửi thấy chút mùi gì của cái bẫy rất đáng đồng tiền bát gạo đang dương ra để bắt mình. Đến đây ta lại tạm bước lùi ra xa một tí để nhìn chung, để rõ thấy rằng tấn tùng của đấng tạo hóa bao giờ cũng diễn ra thật hoàn hảo đến từng màn từng cảnh và từng chi tiết. Trong những màn, cảnh và chi tiết ấy thì những thành viên trong gia đình ông bà cả diễn, xuất hình như rất đạt. Đặt ở chỗ gia đình vô đạo ấy bỗng ăn năn trở lại trong phút chốc biến thành gia đình thánh thiện và gương mẫu, điệp khúc mà hàng ngày giáo dân phải nghe không đứt trong các bài giảng của cha Sở và các cha phó ông bà cả săn đón các cha cụ. Các cô con gái năng đến nhà thờ. Cô gái út năng xưng tội rước lễ lại hình như cô còn chọn riêng cha phó Lê Lâm làm cha giải tội và là linh hướng đúng mẫu các gia đình quý tộc bên trời Âu.
Cô Tư Mỹ Hồng thương quý các cha và các người nghèo quá thể, đương nhiên là chỉ riêng những người nghèo trong khu vực nhà xứ mà thôi, quả thế. Các cô còn lại cũng lăng xăng lui tới nhà xứ. Ôi! Một cảnh tượng gây nức lòng các cha cụ không thể nói nổi. Có ai đó còn vẽ rắn thêm chân, họa hùng thêm cánh bằng cách nêu nhận xét thiên tài với cha Sở. Ôi ông cố phó Lê Lâm! Mới về nhậm họ chẳng bao lâu đã uốn lòng cứng cỏi đến làm thay đổi, đưa cả một gia đình quyền thế về với Chúa. Ôi! Chỉ có là bậc thánh thiền mới làm được chuyện cả thể đó. Chu choa! Thế là cha Sở sưng mặt lên vì hãnh diện và đi đâu cũng khoe cha phó Lê Lâm của mình hòng nhận lại. Những lời khen phản hồi như cha Sở là một vị bề trên sáng suốt biết người và có tài dùng người. Cha Sở giỏi mới có được cha phó khôn vân vân. Rồi từ đó ngày càng tạo thêm nhiều điều kiện thuận lợi tối đa để cha phó Lê Lâm mặc tình lui tới nhà ông bà cả bất kỳ mọi lúc. Lại còn muốn đi đêm lúc nào tùy ý, nhất là muốn làm công việc mục vụ ở đâu, khi nào, tùy thích. Tưởng cũng nên nhắc, lúc này ở giáo xứ Mường Dền không xa lắm, có một ông thầy đại chủng sinh tên là An Tôn Lê Quý Báu đang bị con ma thiếu phụ bồng con làm tình làm tội. Thế đấy, con cái đời này thì khôn khéo hơn con cái ánh sáng trong xử sự với đồng loại, trích sách Luca. Ấy là Chúa nói về những người công chính đích thực khi sống lời Chúa sẽ luôn bị thua xa những kẻ bất lương. Nhưng mà, sự thua thiệt ấy thật đáng để mà thua. Đằng này những người chưa thật công chính, chưa thật sống theo lời Chúa, chưa thật sống đúng bản chất của Kitô hữu, mà cũng cứ bị thua, thì thật chẳng đáng chút nào. Đó là hiện trạng của biết bao người Công giáo chúng ta xưa nay lẽ thường, đã thua đời này còn mất cả đời sau. Vậy xin khuyên ai là người Công giáo, một là sống theo lời Chúa hẳn để được mất đời này, hai là bỏ đạo để được cả thế gian. Đừng ấp a ấp úng miệng bô bô có đạo bụng thì bủn xì vì xa Chúa thì thua lỗ cả thế gian mà vẫn mất linh hồn thì được ích gì. Như thường ưa kiểu viết kể chuyện để khuyên răn nhủ bảo. Thầy thời cứ lầu bầu với tôi như thế, nhưng tôi thì khác. Thấy cần tôn trọng cá tính của riêng mỗi người, nên xin ghi hết những gì có thể để nguyên văn. Sự đời luôn xảy ra những chuyện không ngờ, nhưng cũng chính những chuyện không ngờ cuộc đời mới nên. Thế sự thăng trầm quân Mạc Vấn cao bá quát. Thực tế chẳng phải thế sự bất ngờ, mà tại con người cả tin, ngộ nhận nhất là quên khuấy. Cả tin hào nhoáng là thật, ngộ nhận ác với thiện và quên bẵng mọi hành vi dù nhỏ không ai biết cũng có hậu quả nhất định. Thế sự còn điều này nữa, nhiều người cứ già cơm non hột. Đó là cái cực hiểm ác hay điều cực sâu độc luôn ngụy trang thật khéo trong những bộ mặt hiền lành xinh đẹp. May thay, còn có thiên võng khôi khôi, sơ nhi bất thất, lưới trời cao to rộng khắp lồng lộng đến như chẳng thấy đâu vào đâu. Thế mà đố ai? Vụt thoát. Vào thời điểm này, giáo xứ Môi Khôi cứ tô vẽ cha phó Lê Lâm là nhân vật xuất chúng. Gia đình ông bà cả là gương mẫu hảo hán hóa thánh hiền, tức một tay gian hùng sau khi gom hết thế gian lại tóm cả thiên đàng. Và các cô gái con ông bà cả là những hoa khôi nữ thánh không khác mấy với những nữ thần trong thần thoại Hy Lạp. Khốn! Chưa cần bàn thêm gì khác. Chỉ cần thấy ngay những hào quang rực rỡ ấy bao phủ họ, lại làm hại chính họ. Vì chúng là những bức màn gấm hoa sặc sỡ che kín không cho họ nhìn ra được tai họa trước mắt, và điều đó càng làm họ thêm xa lụy trầm trụy vô cương. Đến một lúc, biết ra thì mình đã ở tận đáy vực sâu thăm thẳm. Nguyên cớ chính của sự xa lụy trầm trọng, đầu tiên phải kể là cô Tư Mỹ Hồng. Nguyên cớ chính thứ hai là cha Sở. Nguyên cớ chính thứ ba là cha phó Lê Lâm. Nguyên cớ chính thứ tư là cô út Mỹ Hạnh. Thế nào là nguyên cớ chính đầu tiên? Cô Tư Mỹ Hồng. Đấng hóa công dựng kịch thế gian sao mà khôn hợp lý, khéo hợp tình từ đại đồ đến tiểu tiết. Như thế, sao mà chi ly nhiệm nhặt, sao mà khoan nhặt nhịp nhàng, sao mà khéo khôn tinh tế, đến không tài nào bắt lỗi bắt nét được dù chỉ một chấm vết. Trong khi giáo xứ Môi Khôi vẫn vang danh một họ đạo bề thế, cổ kính và nền nếp làm chuẩn mực cho mọi họ đạo khác trong địa phận noi theo, trong khi cha Sở luôn được tiếng giỏi giang, khôn ngoan và khéo léo, trong khi cha phó Lê Lâm được khen ngợi là một hiện tượng lôi cuốn mọi sự chú ý, trong khi ông bà cả được xưng tụng là những người giàu có, khôn khéo, đầy thế lực nhưng cũng vượt trội mọi người cả về nhân đức, trong khi cô Tư Mỹ Hồng được mọi người yêu kính, sùng bái như một nàng tiên hiền hậu bởi vì vừa là một tuyệt thế giai nhân vừa là một bậc nữ nhi nhân hậu và bác ái, trong khi cô gái út Mỹ Hạnh được cho là một cô gái ngoan hiền nết na và đức hạnh nhất họ đạo. Thì có biết đâu, họ đạo Môi Khôi như chiếc thuyền bên trong đang dò dỉ không ai phát giác. Cha Sở ngày càng vướng sâu vào dì bếp một phụ nữ ngoài 30 tuổi,
Quá chồng có một sắc đẹp huyền bí gì đó không thể coi thường, vướng luôn một lúc với cô cháu gái của dì mặc dù dì biết rõ điều đó. Cha Phó Lê Lâm như mồi rơm đến hồi bén lửa xác thịt với người yêu thầm lén Mỹ Hạnh. Ông bà cả đang tính toán chi ly chuyện bắt rể hết các ông cha phó như thế nào. Và nhất là, có biết đâu, cô Tư Mỹ Hồng đang chăm chăm săn sóc kỹ cho chiếc bẫy đã răng. Một cái bẫy như tấm lưới to rộng, chắc khỏe và tinh vi cùng cực để bắt bằng được cha Phó Lê Lâm. Đúng vậy. Chiếc bẫy lưới quá to rộng đến khó ai có thể ngờ, quá chắc khỏe đến khó ai có thể tránh lọt và quá tinh vi đến khó ai có thể vụt thoát. Nói gì cha Phó công tử bột. Đừng ai và đừng bao giờ nghĩ mình biết đủ một điều gì dù nhỏ. Do đó, muốn cảm nhận được hết câu chuyện người tình về từ hỏa ngục, xin cứ kiên nhẫn theo dõi và cùng xem xét chi ly từng tình tiết. Lúc kết thúc mới thấy thấm thía toàn câu chuyện. Xin nói rõ thêm, cô Tư Mỹ Hồng dĩ nhiên phải biết rất rõ cha Phó Lê Lâm và em gái út Mỹ Hạnh của mình đang ra sao, làm gì và đến đâu. Qua một mạng lưới tình báo linh nhạy và hiệu quả tưởng chừng các cơ quan tình báo loại thượng thừa như GESTAPO, Đức Quốc xã, CIA, Mỹ hay KGB, Nga đều chỉ có thể mơ tưởng, vì họ, những người mà cô Tư sử dụng làm việc rất tận tụy, bền bỉ, khéo léo và bí mật đến cô Tư có thể ngồi một chỗ vẫn đếm được từng bước chân, nghe được từng hơi thở của đôi tình nhân thần thánh, cha Phó và cô út. Không lạ, đồng tiền của cô Tư có sức mạnh vạn năng do vung ra vừa nhiều vừa khéo. Khiếp một nỗi, phụ nữ nào lại chẳng ghen. Nhưng bậc nữ lưu này cô Tư Mỹ Hồng có một nỗi ghen khiếp ác. Ghen với máu lạnh chứ không phải với máu nóng như mọi phụ nữ khác. Bởi nỗi ghen lồng lộn bị cô Tư đè nén quá dữ nên biến thành một sức mạnh của độc dữ, hung tàn với tất cả mọi mưu mô tận diệt cho đến cùng. Chẳng là, bước thứ nhất, cô Tư lần lượt kín đáo và tinh vi đến quyến rũ từng cha Phó trừ cha Phó Lê Lâm, bằng sự là lơi vừa đủ để các ngài không còn nhìn ra sự gì với sự gì nữa. Vị nào cũng chỉ còn có tưởng mình là Napoleon đại đế tái thế. Kế thứ 6 trong 36 kế tên là Thanh Đông Kích Tây, người ta thường đọc là Dương Đông Kích Tây, nghĩa là giả vờ đánh hướng đông để địch chăm chú lo phòng vệ đến quên bén mọi sự. Nhưng thực chất là quyết đánh cho bằng được hướng Tây. Cô Tư làm cho mọi người trong nhà xứ nhầm lẫn đầu gà ra đít vịt hết cả để dễ bề tiến tới mục tiêu cuối cùng là cha Phó Lê Lâm. Cục diện lúc này không thể nghĩ ra được như thế nào khác hơn, cha Sở yên lòng, hài lòng vì các cha Phó đều bận bịu không còn hơi sức đâu mà đếm xỉa gì tới mọi hành tung lén lút của mình. Các cha Phó lúc này vui như sáo sậu, vì tất cả đều mê điên lên khi được chạm tay đến người đẹp gợi cảm. Nhà xứ vào thời điểm này lúc nào cũng vang vỡ tiếng nói cười rôm rả. Còn ông bà cả thì quá hài lòng ngồi nhà mà kiểm soát được hết cả nhà xứ. Sự sa ngã của các cha là thượng phương bảo kiếm để từ nay các cha sẽ phải khôn sống. Mông chết với ông bà, cha Phó Lê Lâm và Mỹ Hạnh càng cảm thấy như có đồng minh, tha hồ rung răng rung rẻ yêu nhau cho thật mùi mẫn, lãng mạn và say đắm vào. Sinh hoạt giáo xứ cứ trơn tru hào hứng như máy nổ giòn giã. Giáo xứ hoạt động rộn ràng cơ hồ như chiếc thuyền băng băng xé gió lướt sóng với bùm căng gió lộng. Mỗi người ai nấy đều có phần thật hậu hỉ cho riêng mình. Ai thấy mình hạnh vận mà chẳng vậy. Phơi phới vô biên thì còn cớ gì mà nghĩ ngợi. Nguyên cớ kế tiếp. Nguyên cớ là cô Tư thì đã rõ. Ta nói sơ qua nguyên cớ cha Sở, chỉ nói sơ vì nói rõ e phạm sự thánh, các cố Tây dạy vậy. Cha Sở yêu dì bếp. Nói đúng hơn, cha Sở quá sức nặng tình với dì bếp. Thiết tưởng chuyện chẳng có gì là xấu. Vì đàn ông yêu đàn bà là bổn năng Chúa đặt để trong muôn loài động vật hầu lưu truyền nói giống. Hòa hợp âm dương, phát huy tính bầy đàn và tương sinh tương diệt để phát triển dòng giống. Lại còn, khi đàn ông cao tài năng và cao địa vị gặp đàn bà hương sắc mỹ miều và dịu dàng vén khéo như cha Sở gặp dì bếp mà không giấy động chi tơ hào với nhau ấy mới đáng chuyện đàm tiếu. Đàm tiếu là cha Sở đã thành thánh cả chăng? Hay cha Sở là thái giám, quan bị thiến, rồi chăng? Hay cha Sở là đồng cô bóng cậu vân vân. Nói tóm, cha Sở yêu dì bếp, cha Sở tư tình với dì bếp. Chuyện tự nhiên muôn thuở muôn loài. Nhưng chuyện tự nhiên ấy trong trường hợp người như cha Sở thì không tiện. Không tiện vì một là tình yêu dẫn đến tình dục dẫn đến chiếm hữu ắt phải thành vợ thành chồng. Hai là tình yêu dẫn đến sinh con đẻ cái thì rất vướng víu với người bỏ mình hay người tự nguyện sống độc thân. Ba là tình dục tạo men mê đắm dễ dẫn đến vô số những phiền lụy khác mà cha Sở không thể giải quyết nổi. Bốn là linh mục. Người lãnh đạo tinh thần không thể vướng víu chuyện gia đình tư riêng gây ảnh hưởng xấu, sự vô tư rất cần thiết. Năm là khi đi tu tức tình nguyện hy sinh những thú vui xác thịt.
Và 6 là tự nguyện không xây tổ, không tìm cho mình một nơi cố định về tinh thần lẫn vật chất nơi con người hầu an cư lạc nghiệp, không thu tích tài sản và dính bén với người thân. Giáo hội không cấm yêu, nhưng bản chất và đời sống linh mục đòi người theo đuổi nó phải biết chọn lựa giữa làm việc này thì không thể làm việc kia. Chỉ thế thôi. Chuyện chỉ thế thôi ấy tuy nhẹ mà nặng. Ta nên hiểu đúng vấn đề để đừng làm hoen ố tình yêu là báu vật Chúa ban, vì Chúa là tình yêu. Để đừng lên án thiếu căn cứ, để hậu bối không nhầm lẫn giá trị. Do đó, khi cha Sở yêu dì bếp, tâm lý của cha Sở bỗng bị xáo trộn, bất ổn và tự thấy không an lòng. Từ đó sinh ra những phản ứng dây chuyền tận nội tâm lẫn ngoại giới như mất tự nhiên, mất tự tin, dằn vặt, băn khoăn, lo lắng, xao xuyến, lúng túng, giấu giếm, lén lút, giả bộ. Trong lúc đó sự cư xử thiên về tình cảm lấn át sự khách quan và vô tư đẩy sự việc ngày càng đến chỗ tệ hơn. Phía dì bếp như bao phụ nữ thường tình thay đổi dần tính cách cư xử và thường đi đến chỗ cực đoan như ỷ quyền cậy thế. Nay lấn chuyện này, mai dây vào chuyện khác, tỏ vẻ ta đây, lên mặt hống hách với mọi người. Dẫn tới quyền hành trong nhà xứ có phần bị lệch lạc và bất phân minh. Đã vậy cô cháu gái cũng được cha Sở ban cho một danh phận riêng, nên ngày càng lớn chuyện. Nhà xứ bỗng rối như canh hẹ, vẽ như tơ vò. May mà cô Từ Mỹ Hồng can thiệp đúng lúc. Xin tóm gọn thế thôi chứ chuyện này viết ra có thể thành một thiên tiểu thuyết cũng nên. Đúc kết lại, nguyên cớ chính do cha Sở chính là cha Sở tạo nhà xứ trở nên một sân khấu hoành tráng và ngoạn mục để trình diễn đoạn cuối của Tấn Tuồng chúng ta đang theo dõi. Nguyên cớ cha Phó Lê Lâm. Như đã nói, ở lĩnh vực quân sự nói riêng về binh nghiệp, một sĩ quan chuyên nghiệp được huấn luyện rất gắt gao, bài bộ và tuyệt đối kỹ lưỡng lẫn quy mô, tức huấn luyện toàn diện bằng 3 khuôn phép kỷ luật, khuôn phép học hỏi tập tành và khuôn phép thời gian. Khi đã tốt nghiệp, vị sĩ quan chuyên nghiệp luôn có khả năng chinh phục ngay cấp dưới bằng 3 sở đắc, bản lãnh, đức độ và phong cách. Cả 3 thứ đó đều do 3 khuôn phép trên cô đúc lập thành, thiếu một trong 3 kể như thất bại. Một linh mục chuyên nghiệp, cách gọi của riêng tác giả như thường, cũng được chủng viện đào tạo giống y như thế. Để một chủng sinh sẽ trở thành linh mục chuyên nghiệp có 3 sở đắc, bản lãnh, đức độ và phong cách riêng, tuy khác lĩnh vực, nhưng giống tính chất. Thế nhưng cha Phó Lê Lâm vì tu muộn và vì con nhà Trâm Anh thế Việt nên chắc lại cũng còn thụ hưởng nhiều biệt đãi khác chứ chẳng chơi. Trong 3 khuôn phép kể trên đã thiếu hẳn khuôn phép thời gian cho nên bản lãnh, đức độ lẫn phong cách linh mục của cha Phó Lê Lâm hầu như không đến đâu. Thật vậy, bản lãnh của một người từ bỏ bản thân, đức độ của một người nhỏ bé do học thuộc bài học Chúa cứu thế dạy, hiền lành và khiêm tốn thật trong lòng. Phong cách của một người đi theo Chúa hiểu đúng nghĩa là sống đúng phúc âm. Cả 3 thứ đó làm nên bài giảng không lời rất hùng hồn, làm nên những hướng dẫn không lý thuyết rất lôi cuốn. Mà một hướng đạo viên biết đường, từng trải và tự tin. Vì trên hết, linh mục phải là hướng đạo viên cho giáo dân. Hướng đạo viên nào lại không giành đường đến nước trời? Hướng đạo viên nào lại không tự tin về sự hiểu biết đường đi nước bước và hướng đạo viên nào lại có thể thiếu kinh nghiệm trên con đường mình dẫn lộ? Thế mà mọi hỏng hóc nơi cha Phó Lê Lâm đều khởi từ sự đào tạo chưa chín chứ không phải từ những hướng khác. Tội nghiệp giáo dân môi khôi. Cứ thấy cha Phó Lê Lâm vướng vào phụ nữ liền quy là sa ngã gây hỏng hóc. Nào hay sa ngã đó chỉ là hậu quả của sự hỏng hóc do đào tạo chưa chín. Đào tạo chưa chín gây hỏng hóc nhiều mặt khác nữa, không chỉ có mặt tình cảm. Từ hỏng hóc nhiều mặt nhất là mặt tình cảm, cha Phó trở thành nguyên cớ chính yếu nhất trong mọi nguyên cớ chính. Vai diễn chính nhất trong các vai diễn chính của Tấn Tuồng hùng vĩ, kinh dị đang diễn ra cách bi hùng tráng. Mọi tư tưởng, lời nói hay hành động lớn nhỏ của con người trong đời sống dương gian đều có cái giá của nó. Ví thử làm hãm nói hiếp nghĩ oan bắt xấu. Người khác dù nhỏ nhặt tinh vi và kín đáo chừng nào cũng bị báo phạt. Sống hiền nghĩ tốt xử ái. Với người ta dù thầm lặng chẳng ai đoái công hoặc biết tới ắt chắc sẽ được ân thưởng. Không gì là không có cái giá riêng, lớn giá đắt, nhỏ giá rẻ. Kẻ thấp hèn nhỏ bé lỡ sai quấy sự báo phạt nhẹ nhàng. Người chức cao quyền trọng sang giàu lừng lẫy mà can tội sẽ lãnh hình án nặng nề xứng với số quần chúng họ ảnh hưởng vân vân. Cũng vậy, mỗi số phận đều có giá riêng. Người phận bạc vay của trời ít nên trả ít. Kẻ may mắn hiển vinh vay của trời nhiều thì trả nhiều. Nhiều đến nỗi có thể trả không xong thì con cháu trả tiếp. Vậy ai ở ngôi thống trị? Chớ lấy thế làm hống hách tự phụ. Ai ở thế mọn hèn tôi tớ? Chớ lấy thế mà tủi thân. Cái nhìn như vậy giúp ta thấy ra được tương lai của mỗi người nằm trong đời sau giống như cảnh tượng Chúa Giêsu phú hộ và người hành khất Lazaro.
nhắc nhở kẻ may mắn đời này và ủi an người luôn bị bạc phước hiện tại. Nguyên cớ chính được nói đến sau cùng là cô út Mỹ Hạnh. Trong số các vai diễn tấn tuồng đấng tạo hóa giàn dựng, vai diễn Mỹ Hạnh được nói tới sau cùng và người kể phải chịu hao giấy tốn mực hơn so với các vai diễn khác, bởi vì đây là vai diễn đúng hàng đinh chốt Nezo. Không sai, đinh chốt Nezo nghĩ là vai diễn có tính quyết định. Như đã nói, đây là một cô gái đẹp tựa người đẹp trong tranh cho ông bà cả hãnh diện tột độ mỗi khi nhắc đến cô con gái út này của mình. Có thể nói không ngoa, bất cứ điều gì khiến đàn ông trên đời mê đắm một phụ nữ, thì Mỹ Hạnh có đủ. Như đã nói, cách đặc tả cô Mỹ Hạnh dưới đây có vẻ phơi bày sự trần tục, như những gì tác giả như thường viết, muốn cho thấy cái giá cao của những người quá may mắn về nhan sắc, tiền của và địa vị ở đời phải gánh. Qua đó, ta còn hiểu thế nào là phụ nữ cạm bẫy của đàn ông để mỗi giới đều có một cách và một mức độ ý thức thích hợp. Trộm nghĩ, nàng kiều theo thi hào Nguyễn Du tả chỉ để ngắm xuông, Mỹ Hạnh vừa để ngắm vừa để giới động. Ý nói nữ sắc, không đề cập nữ hạnh, gồm đủ hai tòa, một tòa sắc đẹp thể hình hiển lộ qua sự cân đối và tuyệt mỹ để tao nhân mặc khách lãng mạn trong mộng mơ. Một tòa sắc đẹp dục tính ẩn chìm bên trong sự cân đối và tuyệt mỹ ấy, để cho đàn ông ra. Đàn ông. Hai tòa sắc đẹp hòa quyện vào nhau nhuần nhị, khéo léo và tinh tế, cứ một sắc nổi có ngay một duyên chìm đi theo. Ngưỡng phục đấng tạo hóa và cũng thật là thắc mắc với người. Ngưỡng phục sao người tạo dựng sự kỳ diệu đến thế. Thắc mắc sao người lại bày ra nông nỗi như thế để làm chi cho đàn ông khổ lụy. Thật mà. Trụ vương mất nước vì nàng đắc kỷ, U vương tán nghiệp vì nàng bao tự, Lữ bố tàn đời vì điêu thuyền và còn nữa. Còn biết bao vua chúa lừng lẫy, anh hùng cái thế, danh tướng kỳ tài, hùng cái thế, danh tướng kỳ tài. Cổ kim nhân loại đã phải đi đến chỗ mặt phận vì nữ sắc. Sắc nổi duyên chìm như thế này đây. Hồng diện đa dâm thủy, hay hồng kiểm đa dâm thủy, trường mi hộ tố mao, hay nga mi hậu hộ mao. Tế yêu đa cự huyệt, hay tế yêu âm huyệt đại, trường túc bất chi lao. Viên Liễu Trang nhà nhân tướng học bên tàu ngày xưa xem xét còn chi ly hơn với 72 nữ sắc tướng. Nói chung, chẳng phải nêu lên để hạ phẩm giá phụ nữ hay làm cho sự việc trở nên vẫn đục mà để nói sự hấp dẫn mạnh mẽ của nữ sắc là thực hữu, có thật và thực công, nguy hiểm thật đối với đức độ, tài năng và sự nghiệp của mọi đàn ông trên đời. Giúp đàn ông mạnh ai nấy tránh thay vì vỗ ngực tự hào, giúp phụ nữ mạnh ai nấy giữ thay vì hồn nhiên hớ hênh hoặc cố tình gây án. Chấm phá đôi nét vậy kể ra cũng tạm đủ tả nữ sắc của Mỹ Hạnh. Một cô em gái nổi trội hơn các chị về nhiều mặt. Một đứa con mang lại niềm hãnh diện vô biên cho cha mẹ là ông bà cả. Một tình nương đã cướp đi hết mọi phần hồn lẫn phần sắc cũng nên của một cha phó trẻ. Cha phó Lê Lâm. Và một bậc nữ nhi tuy liễu yếu đào tơ, tuy yểu điệu thục nữ nhưng mạnh đến mức khuấy động và khuynh đảo cả một họ đạo cổ kính và kiên cố bao đời như họ đạo Môi Khôi. Thật là một cô gái đúng hàng giai nhân nhất cố khuynh nhân thành, tái cố khuynh nhân quốc. Nhìn lần thứ nhất đổ người trong thành, nhìn lại lần nữa đổ người trong nước, giai nhân ca của Lý Diên Niên. Sau này khi tôi đang viết những dòng này để kể lại sự việc đã kết thúc, hầu hết mọi giáo dân, kể cả những giáo dân có học thức nho học lẫn Tây học, đã trách mắng, nhức móc thậm chí lên án Mỹ Hạnh không tiếc bất cứ một thứ lời lẽ nào. Nhưng nếu người nào hiểu biết nghe thấy cũng đều thương cảm xót xa cho thiếu nữ lỡ mang thân phận một trang giai nhân tuyệt sắc. Thật vậy, trách mắng sao được. Cô gái ấy chỉ làm theo bản năng của một thiếu nữ quá đẹp, nào có làm gì khác. Cô ta chỉ dùng những gì đấng tạo hóa ban trên cơ thể và tâm hồn mình, nào có lấy gì của ai. Cô ta chỉ hành động theo nhịp đập của trái ở gái xuân dạo dực của tuổi mới lớn, nào có làm gì hại ai. Thế mà người đời ở họ đạo Môi Khôi cứ rủa xả cô không tiếc lời để chạy án cho cha phó Lê Lâm theo thói đời giả nghĩa, kẻ bề trên nói ngang cũng đúng, người thấp hèn chưa vụng đã sai. Cha phó đã được học cao hiểu rộng, lẽ ra phải biết rằng gieo tình vào lòng một phụ nữ là việc vô cùng hệ trọng. Gieo tình vào lòng một cô gái mới lớn trong hoàn cảnh trái ngang như thế còn hệ trọng gấp trăm lần. Khi cú chạm tay vào một trong những nơi nhạy cảm nhất trên cơ thể của một cô gái đang thời gái trổ mã hay của nữ giới nói chung, khi những lần lén trao ánh mắt hút hồn, những lời nói văn hoa đẫm ướt mật ngọt của cha phó, thì bản năng phụ nữ nơi bất kỳ cô gái nhỏ nào cũng phải thức giấc như công chúa ngủ trong rừng được đánh thức bởi vị hoàng tử đến từ phương xa. Thử hỏi Mỹ Hạnh biết kiềm chế làm sao. Ngay từ hôm đó trở đi, Mỹ Hạnh như người bị mất hồn thật sự, dưới sự theo dõi sát sao đầy ẩn ý của vợ chồng ông bà cả. Cô con gái xinh đẹp của họ đang trở nên
càng quyến rũ hơn biểu hiện qua những cử chỉ như cả ngày chăm chỉ làm duyên làm dáng với chính mình, như tay thường xuyên đưa ra sau gáy, hay thường xuyên ưỡn ngực uốn mông, hoặc thỉnh thoảng lại vuốt tóc, liếm môi, chớp mắt, hễ ngồi thì khép đùi, đi đứng nằm ngồi hay vặn mình, như thường xuyên soi gương, vuốt ve thân thể với đôi mắt mơ màng mờ đục gần như ngây ngô, nhất là hay thở dài, đêm đang ngủ bỗng thức giấc hay có đêm lại thức trắng không ngủ. Mỹ Hạnh làm gì khác hơn khi chính cha mẹ lại là những người sẵn sàng vẽ đường cho hươu chạy. Ban đầu, tôi và thầy Thời đều có cảm giác mệt mỏi giống nhau khi thấy dường như ông như thường kể chuyện bằng lối biện giải vấn đề. Nhưng sau này khi đọc xong, mới thấy ông ấy có lý lẽ riêng khi dài dòng văn tự như thế. Thế gian là nơi luôn tiếp diễn nhiều tiểu phẩm bi kịch có tên là Người hữu ý kẻ vô tình. Đó là những bi kịch diễn ra những con thú dữ, kẻ trộm bọn cướp, quân lưu manh lừa đảo, rình mò, đảo, rình mò, giăng bẫy dấp tâm bắt cho bằng được những con mồi là thú non, người lương thiện, kẻ dại khờ. Bi kịch Người hữu ý kẻ vô tình rất thường diễn ra khi đàn ông, thường nhất là những gã điếm đàng, những tay trăng hoa có hạng, những kẻ vũ phu trong tương lai hay hạng sở khanh, dùng mọi mưu kế để mồi chài hòng chiếm đoạt một phụ nữ. Cha Phó Lê Lâm và cô Mỹ Hạnh đang diễn đúng vở bi kịch Người hữu ý kẻ vô tình ấy. Sau cú chạm tay điện giật hôm ấy, cha Phó vì mê mẩn Mỹ Hạnh nên tìm mọi cách để đến được với nàng, chiếm cho được nàng dẫu biết rằng chẳng để làm chi, bằng những cách nhẹ nhàng, văn hóa hơn, đáng kính hơn, nhưng cũng tinh vi, khéo léo, mưu mô như những người hữu ý khác. Đặc biệt đáng sợ hơn khi người hữu ý này nấp sau bình phong linh mục đạo đức, kẻ chân tu thánh thiện. Trong vở bi kịch đầy yếu tố bất công như thế, ai mách giúp để cô Mỹ Hạnh tránh thoát? Đừng xem nhẹ nhận định của người xưa, nữ nhi trường, anh hùng khí đoản, gái tình dài, trai ngắn nghĩa, nghĩa là đàn ông như con ong con bướm. Gạ tình, tán tỉnh, môi chài thì đóng vai quân tử rất thiện tâm, chịu khó, dẻo dai và bền bỉ. Nhưng khi đã đạt được ước vọng rồi thì mau chê chóng chán, tàn nhẫn bỏ rơi người tình để đi tìm mục tiêu khác. Còn phụ nữ, vì bản năng chậm phản ứng, từ từ thụ nhận do tính cả thẹn, cảnh giác. Nhưng khi đã siêu lòng thì yêu hết mình, lâu dài, không dứt và yêu đến nỗi sẵn sàng hy sinh bản thân, lại còn rất quyết đoán trong sự bảo vệ tình yêu đến cùng. Nhận xét nữ nhi trường tình, anh hùng khí đoản cho thấy phụ nữ thường là nạn nhân trong nhiều cuộc tình, bị sự tấn công, hứng lấy tình yêu, yêu hết mình để cuối cùng đau khổ vì quá yêu thì bị đàn ông phụ bạc, ít hay nhiều, thầm lén hay công khai. Thật, phụ nữ không khác chi mảnh đất bị vỡ hoang, bị cày xới tung lên, bị gieo trồng và khai thác thỏa thích, rồi bị khinh thường bỏ mặc sau khi đã chán chê. Còn thương cho phụ nữ, họ khác hẳn đàn ông ở chỗ không thể muốn ngưng là ngưng, không thể nói bỏ là bỏ, không thể muốn quên là quên. Nghiêng ngẫm câu nữ nhi trường tình, anh hùng khí đoản để thử hỏi trên đời có được mấy người đàn ông hiểu lẽ ấy mà thận trọng mỗi khi muốn gieo tình, gạ gẫm, chinh phục một phụ nữ. Mỗi khi đã gieo xong biết thương cho phụ nữ, mỗi khi đã vỡ hoang, khai phá tâm hồn và thể xác một phụ nữ xong biết hiên ngang lãnh trách nhiệm với phụ nữ ấy suốt đời. Nói đến đây ai cũng biết ngay cha Phó Lê Lâm không thể làm được như vậy với Mỹ Hạnh, vì ngài đang bắt cá hai tay. Và nói đến đây ai cũng cảm thông cho Mỹ Hạnh hơn là nhức mắng cô gái nhỏ ngây thơ ấy. Đàn ông lại nặng về dục tính làm tình yêu nơi đàn ông rất thiên lệch. Vì thế câu nói phụ nữ đẹp không có người tình đích thật lấy gì phân định rõ giữa tình yêu chân thật và tình dục bị thôi thúc trong lòng một đấng đàn ông khi anh ta theo đuổi một cô gái đẹp. Bản còn chưa phân tỏ lòng mình nữa kìa. Thế là với dục tính nam nhi, một thứ rất bạo phát bạo tàn, trổ nhanh tàn nhanh, đàn ông ào ào xông pha chinh phục, chớp nhoáng tấn công, dũng mãnh chiếm đoạt, tận dụng khai thác. Nhưng rồi sau khi đã hoàn toàn thỏa mãn bỗng dưng hết chuyện. Phụ nữ là tình yêu thì không như thế, không nên bị đối xử như thế. Thế nên phụ nữ khi đã yêu, toàn thể con người họ biến thành tình yêu. Vì đàn ông và phụ nữ quá khác nhau đến tương phản nên nhân loại mãi mãi có hoài những bi kịch thương đau cấm viết ra, chỉ viết toàn những chuyện tình chỉ đẹp khi còn dang dở mà thôi. Thật cảm thương cho Mỹ Hạnh. Khi Mỹ Hạnh đã thực sự yêu, nàng trở nên si mê đắm đuối, bi lụy nặng nề đến buông thả cả con người. Đàn ông khi yêu, không mất gì. Đàn bà đã yêu, thì chịu để mất tất cả. Không cần kể gì khác, chỉ cần tưởng tượng ra Mỹ Hạnh tin tưởng tuyệt đối, phó thác tuyệt thả tuyệt đối và hiến dâng tuyệt đối.
cho cha phó. Mọi cảm giác mới lạ, mọi khám phá diệu kỳ, mọi cảm xúc cực đỉnh khoái lạc đã góp thêm phần và dẫn nàng từng bước đi tới mức như một tín đồ phó mình cho giáo chủ, muốn gieo vào lòng mình bất cứ điều chi, muốn yêu sách điều gì và muốn dắt đến đâu tùy ý. Đúng thôi, chưa cô gái trẻ nào lường hết tầm quan trọng của sự trao dâng mọi thứ trong trắng của tâm hồn và thân xác mình cho người tình. Mỹ Hạnh hồn nhiên hiến chọn cho người tình càng dễ bị đau khổ vì người tình. Những lần hò hẹn liên tiếp và đều đặn diễn ra, mỗi lần hò hẹn lại càng tiến xa thêm sự thân mật. Nếu Mỹ Hạnh càng gặp mặt càng yêu nhiều hơn lên, cảm xúc càng dâng trào, sự tò mò càng bị thúc bách thì càng muốn trao dâng tất cả cho người tình, thì cha phó còn bị hấp dẫn và thúc bách chiếm đoạt hơn biết bao. Sẽ không thể có kết cục nào khác hơn sự hòa hợp thân xác họ vào nhau, một lần, hai lần và liên tục nhiều lần tái diễn. Cũng không có hậu quả nào khác hơn hậu quả Mỹ Hạnh có thai với cha phó Lê Lâm. Người đầu tiên biết Mỹ Hạnh ốm nghén là bà cả, bởi vì mọi chuyện đều nằm trong dự kiến của ông bà, cho nên hai ông bà không hề ngạc nhiên, tiếc xót hay la mắng. Trái lại, còn vui mừng, phấn khởi và hả hê cho rằng mọi chuyện đã đi vào đúng kế hoạch. Hai ông bà trụng đầu vào nhau thì thầm định ngày cho mời con rể, tức cha phó Lê Lâm, đến nhà tính chuyện tương lai. Định ngày xong, ông cả cười rung cả bụng nói với bà cả: dây nhợ đã buộc chặt đâu vào đó, chỉ trời mới có thể tháo gỡ. Giờ đây siết chặt hay buông lỏng là quyền của chúng ta. Mọi sự tiếp diễn chỉ phải theo đúng ý muốn của chúng ta mà thôi bà ạ. Tưởng rằng bàn cờ thế đã sắp, quân xanh đã đi xong chỉ còn quân. Giữa đêm khuya ngay sau buổi chiều phát hiện cô con gái út Mỹ Hạnh ốm nghén, đang say giấc nồng, bà cả bỗng nghe tiếng gọi khẽ khàng mà gấp rút của chị tớ gái thân tín nhất trong số các gia nhân. Choàng tỉnh, bà cả gắt: có chuyện gì? Thưa bà, cô Tư đau nặng. Bà cả vừa bước ra khỏi phòng nghe chị tớ gái bẩm thêm, cô Tư ói mửa suốt từ đầu hôm tới giờ. Cùng lúc tiếng khóc giấm dứt của cô con gái thứ tư là Mỹ Hồng vọng lại từ trong phòng riêng. Chị tớ gái giãi bày: ói quá, cho nên cô Tư khóc đó thưa bà. Con đã làm đủ mọi cách vẫn không hết ói. Theo thói quen của người nhà giàu hách dịch, bà cả cứ mắng xối xả trước rồi tính sau. Đồ hư thúi, nuôi bọn bây nhờ vào những lúc này. Uổng gạo tao, có bấy nhiêu lo cũng không xong. Chiều nay cả nhà ăn cái thứ gì mà chúng thực ói mửa hả? Nhớ kỹ lại coi. Hỏi chẳng cần nghe trả lời, bước vào phòng. Hỏi chẳng cần nghe trả lời, bước vào phòng con gái. Bà cả thấy Mỹ Hồng đang xõa tóc ủ rũ ngồi bên bàn phấn, gục đầu trên đôi bàn tay đang chống hai khuỷu tay trên chiếc bàn thấp. Bà cả chưa kịp hỏi thì Mỹ Hồng đứng dậy chạy đến xà vào lòng mẹ bật khóc lớn. Phải một lúc bà cả mới nghe được Mỹ Hồng. Cô Tư nói trong tiếng nấc: con đã con đã có gì hở con? Và cũng phải mất một lúc Mỹ Hồng mới nói thêm được: con đã có với người ta rồi. Vẫn chưa hiểu ra, bà cả hỏi: có, nhưng là có cái gì? Con ăn phải cái gì? Rồi đau bụng ói mửa phải không? Vừa nói đến đó, bà cả bỗng khựng lại, quay đầu quát đuổi chị tớ gái ra khỏi phòng. Mỹ Hồng nhắc lại nhưng gằn giọng: không, con đã có với người ta mà. Phòng thì tiếng gà gáy sáng đã vang lên, đánh thức ông cả dậy. Bà cả thông báo một tin động trời: con Mỹ Hồng có thai với cha phó Lê Lâm. Nghe lùng bùng lỗ tai, vừa dụi mắt ông cả vừa quát bằng cái giọng ồm oàm nhưng bị nghẹn nghẹn trong cổ họng: cái gì? Bà nói lại coi. Trời dù chưa sáng, chen lẫn với tiếng gà liên tục gáy sáng là những tiếng rít qua kẽ răng của ông bà cả với tiếng khóc tức tưởi của cô con gái. Rồi thì mọi việc bắt đầu nháo nhào lên hết ngay từ thời điểm đó trở đi. Phải, mọi chuyện bắt đầu trở nên vô cùng phức tạp. Tuy nhiên, với bản lãnh của một tay chúa đất sừng sỏ nhất vùng, ông cả ra tay kinh bang tế thế, tề gia trị nội theo phản xạ tự nhiên. Ngay lập tức ông cho tập trung tất cả gần 30 đầy tớ trong nhà lại và ban nghiêm mật lệnh, ai làm việc nấy. Ho hé với bất kỳ ai khác dù chỉ nửa lời, sẽ bị vùi thây dưới hồ sau nhà. Chỉ một khẩu lệnh ngắn gọn thế thôi, mọi người kể cả các cô con gái trong nhà đều hiểu phải toa sao, đều hiểu nếu vi phạm thì không phân biệt trọng khinh lập tức sẽ phải ra thế nào. Cho hay thời buổi này, ý nói vào những năm tác giả đang kể chuyện, mạng người rẻ tệ như nhái như ngoé, giết người như giết gà đãi khách. Luật nước pha nhiều lệ rừng,
thiếu thông tin lẫn phương tiện để thông tin thì sự oan khuất kể như cao ngất trời, kẻ yếu sống chết đều trong tay kẻ mạnh. Cứ theo khẩu lệnh tuy chỉ tóm trong một câu ngắn ngủn ấy mà tính sắt thép lộ ra nghe lành lạnh, mùi tử khí bốc ra rờn rợn. Ấy thì cô gái út Mỹ Hạnh vì ngủ trong căn phòng nằm khá tách biệt ở tòa tháp phía đông dinh thự, ngủ ngon tới sáng không hay biết chuyện gì xảy ra. Sự động trời bị ủ kín gói khéo trong sinh hoạt thường nhật ở nhà ông bà cả. Suốt một ngày cha đi khảo lại cô con gái thứ ba tức cô Tư Mỹ Hồng, ông bà cả có thể nghe hết một sâu chuỗi sự kiện như sau. Khi tổ tình báo riêng của cô Tư Mỹ Hồng thông tin rằng cha Phó Lê Lâm đã thực sự quan hệ xác thịt với em gái út của mình là Mỹ Hạnh, cô Tư Mỹ dương ra khá lâu, nay đã tới giờ sập xuống. Chọn đúng giờ cha Phó Lê Lâm có ở trong phòng, cô Tư ăn vận bộ đồ bà ba sa tanh trắng mỏng, bên trong không mặc bất kỳ thứ đồ lót nào. Tóc để xõa và rối, sức nước hoa mùi hương thật nhẹ chứa nhiều âm dịch của chính mình lên trên mặt, tai và tóc. Rồi chân trần đùng đùng chạy đến gấp rút gõ cửa phòng cha Phó Lê Lâm với dáng vẻ hớt hải của một cô gái bơ vơ yếu đuối mỏng manh đi tìm sự che chở. Cửa mở, cô Tư Mỹ Hồng buông rơi thân người cho ngã nhào ngay vào lòng cha Phó. Cha ơi! Cha ơi! Cứu con! Nhìn thấy bộ dạng cô Tư Mỹ Hồng, cha Phó đoán chắc bà chị xinh đẹp và quá dễ thương của người yêu mình hẳn đang gặp chuyện chẳng lành và chắc là khá nghiêm trọng. Lòng cha Phó cảm thấy rộn lên dòng máu nóng rất anh hùng rơm. Không bỏ lỡ cơ hội cũng không chần chừ một giây, cha Phó ôm gọn ngay bà chị vợ mềm mại, thơm tho và xinh đẹp vào lòng, đứng như trời trồng đẹp vào lòng, đứng như trời trồng giây lát. Rồi nhẹ nhàng dìu bà chị vợ đáng yêu vào phòng, không quên lấy chân đạp cho cánh cửa phòng đóng sầm hẳn lại. Sực thấy bà chị vợ yếu đuối, rũ rượi như một thân cây bị đốn ngã, quằn quặt, lật lìa, chỉ còn biết tựa hẳn vào lòng mình với đôi mắt nhắm nghiền như cho thân gửi phận hết cho mình. Khuôn mặt trái xoan tuyệt đẹp lại còn tái nhợt gần như bất tỉnh. Cha Phó dìu bà chị vợ đến chiếc ghế sofa gần đó. Nhưng suy nghĩ nhanh, không dìu cũng không đưa đến đó nữa, mà vòng một tay xuống chân bà chị vợ, bế xốc nàng trên đôi tay, đưa thẳng vào và đặt nằm trên chiếc giường nệm êm trải da trắng muốt ở cuối phòng khuất sau chiếc rideau màu hồng phấn của mình. Trong đầu của cha Phó hiện chẳng nhen nhúm ý nghĩ gì hơn là đơn thuần một ý muốn ngay lành cho bà chị vợ ngọc ngà được nằm yên nghỉ khỏe mà thôi. Khổ nỗi, đặt lưng bà chị vợ nằm trên giường xong, cha Phó đỡ đôi chân mềm mại của nàng lên trên giường. Tất cả những việc đó đã tạo ra những đụng chạm phải có. Tất thảy đều được cô Tư Mỹ Hồng danh ma tính toán kỹ càng đâu ra đó. Trong những sự đụng chạm ấy, cô Tư có tính đến hiệu ứng của làn vải sa tanh trắng mong manh. Thân thể không mặc một chút đồ lót nào và nhất là nhiều lần hai gương mặt có dịp gần kề đến sát sạt bên nhau. Mùi dâm hương ngàn ngát xẻ len sâu vào mũi, vào tận khứu giác của cha Phó. Vậy là đủ. Khi bà chị nằm yên trên giường xong, cha Phó định lui ra, nhưng cứ tần ngần không sao nhấc chân lên nổi vì đi thì tiếc. Mắt cha cứ đăm đắm nhìn ngắm bà chị vợ lúc này sao trông quá hấp dẫn. Cô Tư tính toán không sai. Cha Phó tần ngần một lúc thì ngồi xả xuống giường, lợi dụng lúc bà chị vợ mê man nhắm nghiền đôi mắt. Cha nghĩ nhất định bà chị vợ sẽ không hề hay biết gì. Thế nên cha tự cho phép mình tha hồ nhìn ngắm thỏa thích thay cho những lúc gặp thường ngày giữa những nơi thanh thiên bạch nhật không làm sao có thể chiêm ngắm nàng cho được. Ban đầu còn ngồi xa xa, càng lúc càng xích lại gần hơn. Đến một lúc cha chống cả hai tay sát hai bên sườn cô Tư. Rồi trong một lúc không thể kiềm chế bản thân nổi, cha Phó cúi dần mặt xuống gần, càng lúc càng gần, gần đến nỗi hai gương mặt kề sát. Và rồi, cha Phó đặt một nụ hôn nhẹ trên gương mặt khả ái của bà chị vợ kiều diễm. Một nụ hôn nữa trên đôi môi hồng mọng thắm he hé mở tựa đóa hoa xuân. Hai nụ hôn trên đôi mắt tuyệt đẹp dù đang nhắm nghiền và ba. Rồi 4 nụ hôn càng say đắm. Bỗng cô Tư động đậy rồi rên rỉ. Cha ơi! Cha ơi! Cứu con! Che chở con với! Như một tên trộm bị bắt gặp, cha Phó giật nảy cả người khi thấy cô Tư tỉnh dậy. Nhưng may quá, câu kêu cứu kèm với đôi mắt vẫn còn nhắm nghiền, làm cha định thần trở lại. Đã thôi sợ mà còn nổi máu hào hiệp ôm chầm lấy cô Tư để tỏ vẻ che chở, bênh vực và bảo vệ. Miệng cha thì thầm. Đừng sợ, đừng, có cha bên cạnh đây. Càng ôm siết bà chị, cha Phó càng ngây ngất. Có lúc cha nghĩ, sức hút của cô em gái là Mỹ Hạnh coi chừng có thể thua xa là đàng khác. So với sức hút của bà chị vợ, này cũng nên.
Bỗng cô Tư choàng tỉnh, mở mắt ra, giằng tay ra, bật ngồi dậy, nhìn cha Phó với đôi mắt to tròn đen láy thẳng thốt. Cha Phó sẵn sàng đón nhận một cái tát nổi giận. Nhưng không, cô Tư giằng ra xong lại bất thần ngả vào lòng cha Phó. Cha Phó cảm thấy còn bình tĩnh hơn trước nhiều nên giả nai rằng mình chỉ làm bổn phận một vị cha hiền. Hỏi: có chuyện gì vậy con? Cô Tư hổn hển nói ngắt quãng: Con bị. Hỏi mãi, chờ hoài, vặn tới vặn lui cô Tư mới thỏ thẻ nói trọn câu: con bị cưỡng hiếp. Cha Phó hấp tấp hỏi tới: hiếp? Cha Phó hấp tấp hỏi tới: ai cưỡng hiếp con? Cưỡng hiếp ở đâu? Cô Tư được dịp liền khóc nức nở thay cho câu trả lời. Cha Phó chờ vài mươi giây cho bà chị vợ tội nghiệp bình tâm rồi hỏi tiếp. Lúc này cô Tư gần như đã nằm gọn lỏn trong lòng cha Phó, không quên úp mặt vào bờ ngực cha Phó. Nàng nấc lên từng cơn theo những từ ngắt quãng. Cha Hùng. Cha Hùng là một trong 4 cha Phó họ Đạo Môi Khôi, bạn chí thân của cha Phó Lê Lâm. Chọn ngay người bạn thân thiết nhất của cha Phó để bịa chuyện là cả một ý đồ vô cùng thông minh và thâm độc của cô Tư. Vì người xưa có câu, không có nơi tối tăm nào khó bị phát hiện bằng khoảng giữa hai người bạn thân. Khoảng giữa tối đen ấy chính là lòng cả tin, sự thiên vị và cả nể. Thật vậy. Vừa nghe chữ cưỡng hiếp, cha Phó như bị điện giật. Nhưng khi nghe đến tên người bạn chí thân của mình, ngài sườn thốt lên khi tâm sự chắc mình tu không nổi với cô Tư Hồng quá Lâm ơi Lâm. Nhưng một linh mục chuyên nghiệp do được tu tập từ nhỏ, tính tình lại điềm đạm, cung cách rất thận trọng và tự chủ, nhất định không thể có chuyện cưỡng hiếp được. Nghĩ đến đó gương mặt cha Phó Lê Lâm lập tức giãn ra, không còn căng thẳng nữa, môi mím lại kín đáo giấu một nụ cười mà trong lòng bỗng thấy an tâm lâng nhẹ. Nhưng con đã thực sự bị cưỡng hiếp chưa? Siết bà chị vợ vào lòng cha hỏi thêm. Con biết thế nào là cưỡng hiếp? À, hay thôi, cha Hùng đã làm sao với con hở? Im bặt, cô Tư rút đầu vào ngực cha Phó, có vẻ như rất mắc cỡ, lắc lắc nhẹ nhẹ cái đầu xinh đẹp đáp lý nhí. Dạ, thật nhỏ giọng, ổng ôm con. Cha Phó cười hụ hụ. Rồi ổng làm sao nữa? Ngoạ nguậy trong lòng cha Phó, cô Tư trả lời lý nhí tiếp. Ổng giờ, con. Rồi sao nữa? Hết, phải không con? Cha Phó thở phào cùng với một tiếng cười rộ. Ậy, vậy là, chưa có sao, chưa có gì, phải không? Cô Tư lắc đầu nguầy nguậy trong ngực cha Phó. Nhưng mà con, sợ. Cả hai đã nằm bên nhau tự lúc nào bằng một tư thế hết sức thân mật của một đôi tình nhân. Tất cả đều nằm trong ý đồ đã dự kiến của cô Tư Mỹ Hồng. Chợt cô Tư giả bộ giật mình hoảng hốt ngồi bật dậy làm ra vẻ hối hận vì đã để mọi việc đi quá xa. Còn mình thì sao quá dễ dãi. Cha Phó mới thật là người có tâm trạng đó, cho nên ngài cũng không dám tích cực nấm núi, trèo kéo, giữ lại khi bà chị vợ nhất quyết kiếu từ để ra về. Sửa lại nếp áo, vén lại những lọn tóc rối. Cô Tư nhẹ như con linh miêu và duyên dáng như một thiên thần dã từ cha Phó. Ở cửa phòng, trước khi rời đi, bà chị vợ yêu kiều và quyến rũ gửi lại cha Phó một ánh nhìn thăm thẳm từ đôi mắt to đen, một màu đen của vực sâu diệu vợi ngút ngàn. Cha Phó cảm thấy mình chắc không thể nào không rơi xuống đáy vực sâu đó được. Sau khi bà chị vợ xinh đẹp ra về, cha Phó ngẩn ngơ như người vừa bị lấy đi hết phần hồn. Quả cô Tư tính không sai một nước cờ nào. Cha Phó bắt đầu thương nhớ cô Tư bằng một niềm thương nhớ không thể chịu nổi. Tuy nhiên cô Tư chưa lấy thế làm đủ. Cô muốn cha Phó phải yêu mình hơn em gái. Để rồi phải dần dần quên hẳn cô em gái rồi tự nguyện dâng nộp tâm hồn lẫn thân xác cho cô. Yêu cô đến mức quỵ lụy, mù quáng. Cô mới chịu. Cho nên như mèo già vờn chuột non. Từ hôm đó trở đi, mỗi lần cô Tư đến với cha Phó Lê Lâm là mỗi lần tạo nơi cha Phó thêm một nỗi khao khát mới. Khát khao, đến chết đi được. Rồi ngay sau đó lại biến mình thành một con chiên ngoan đạo đầy vẻ thành khẩn ăn năn, sám hối, day dứt, đau khổ vì phải dứt khoát. Kết thúc màn kịch bao giờ cũng là cử chỉ quyết liệt dứt áo ra về. Trong thời gian này cha Phó Lê Lâm vẫn đều đặn đến với Mỹ Hạnh. Mỗi lần gặp nhau họ cũng yêu nhau oản oải.
Tuy nhiên trong lòng cha phó có điều gì đó nghe như hơi nhàn nhạt, kiểu con ong đã tỏ đường đi lối về. Còn vì sao Mỹ Hạnh đang an lành bỗng bị cấn thai lại là một câu chuyện khác khá là phức tạp. Dưới trướng của ông bà cả từ lâu có một thầy thuốc Bắc người Hoa mở tiệm vừa bắt mạch vừa bán thuốc. Ông thầy thuốc này là tay chân đắc lực của ông bà cả bằng cách nào đó, nhưng y rất trung tín và nhiệt thành. Tuy nhiên như người đời thường nói, bạn của hổ là báo, bạn của cáo là chằn tinh, thì tay lương y này rất giỏi nghề mát tay, nhưng cũng rất xảo quyệt và thâm độc lạnh lùng. Phải. Cùng với ông bà cả, xem như y cầm sinh mạng gần hết người dân nơi đây ở trong tay, nghĩa là hầu hết mọi người đều cậy nhờ thuốc bắc. Vậy hễ số gần như là số phận. Người nào được số phận tốt là sau khi uống thuốc liền được hết bệnh sống khỏe. Người nào được số phận không tốt là bị y dùng thuốc nuôi bệnh, tức là uống vài thang thuốc đầu thấy bệnh lui, vài thang thuốc sau bệnh trở nặng, vài thang thuốc tiếp bênh bớt hẳn vân vân. Dân gian thường nói đùa, đau tới ốm lui làm bao nhiêu đủ. Nuôi thầy thuốc, người nào được số phận đen đủi là bằng một cớ gì đó y làm cho nằm liệt giường hoặc phải bị rũ số về chầu Diêm Vương. Có lẽ cũng thể theo lệnh ngầm của ông bà cả, nên những thang thuốc ngừa thai cô út Mỹ Hạnh, sai cô tớ gái hầu riêng của cô đến tiệm thuốc Bắc lấy về đều được an bài bởi ông bà cả. Sau này có người hỏi vậy thì cô út Mỹ Hạnh để lọt lưới, để cấn thai đến phải gánh chịu bao nỗi, cũng đều do một tay ông bà cả sắp đặt. Không sai. Trả lời như thế đúng nhưng chưa đủ. Phải trả lời rằng ông bà cả tuy cáo già lắm mưu, rất tinh danh tính toán thật cặn kẽ thời điểm nào cha phó Lê Lâm phải lột áo thầy tu chui vào nhà ông bà mà ở rể. Ông bà mà ở rể. Thời điểm nào đến lượt các ông cha phó trẻ người non dạ, cách nói của hai ông bà, còn lại. Ai sẽ là chồng của cô hai? Ai sẽ là chồng của cô ba? Ai sẽ là chồng của cô tư? Và tuy nhà xứ chỉ có 4 vị cha phó, nhưng ông bà cả cũng đã chủ liệu phải một vị nữa. Vị ấy sẽ làm chồng của cô 5 năm. Năm coi như đường tu của các cha phó. Ông bà cả đòi phải bị nắm gọn trong tay của mình. Muốn trả lời vừa đúng vừa đủ mà vừa sâu sắc thì nên trả lời rằng ở đời luôn có 3 điều ngoại lệ không ai mong đợi, nhưng sức chi phối của chúng mạnh mẽ đến độ làm đảo lộn mọi đại sự để chứng tỏ Thiên Chúa luôn có mặt ở khắp mọi nơi. Một là không ai học được chữ ngờ. Nếu học được thì chẳng đại sự nào trên đời bị đổ vỡ thất bại. Hai là câu mưu sự tại nhân thành sự tại thiên, tính toán sự việc do người, thành công sự việc do trời, luôn đúng. Ba là tiểu khích trầm trâu, lỗ nhỏ dìm được ghe lớn. Ở đời ai mà không một lần khinh suất khi bỏ quên bỏ qua việc rất nhỏ, sơ suất chuyện chạm đổ cả những công trình thuộc hàng đại sự. Ba ngoại nhiên nguyên lý đó ai cũng biết, thế mà lúc nào cũng có người bị mắc bị vướng bị sai phạm. Thế là câu trả lời đúng, đủ và sâu sắc chính là ông bà cả đã mắc vào 3 ngoại nhiên nguyên lý trên. Cái đầu của ông cả ví như cỗ máy mưu tính, cỗ máy chạy trơn tru hơn nhờ bà cả luôn chăm sóc cẩn thận nên chuyện gì ông bà cả đã mưu tính thảy đều đạt mức chi li, kỹ lưỡng, cẩn thận mà khôn khéo đến khó thể sai sót dù 1.1 phẩy, để luôn dẫn đến thành công mỹ mãn. Vậy mà lần này, cái kế hoạch mưu bắt hết các cha phó về làm rể nhà mình lại có chỗ sơ suất nhỏ, rất nhỏ, nhưng hậu quả lại vô cùng to lớn.